share the screen a little bit? Yes. Yeah, okay. Dr. Chang, can you stop sharing your screen? So Dr. Maggie can share her screen. Can see all right? Yes, we can see your screen now. Okay. Can you see my cursor? Cursor, not yet. Can you move it? Yes, yes, can now. Yes, can see very clearly. Let me see. On my other screen, I saw there is a square on the side. Is the screen all right? Yeah, I do. I see the square too. Yeah. I think that you have to stop and share. Yeah. Maybe let me try this one. Maybe I'll have to zoom out. Okay. Is it better now? Yeah, better. What's the thing on the top? A small, yes, it's still a small rectangle on the top. Okay, let me see. How come this one appears? Better? Yes, can you try and move some screen? Yes. Yeah, this one is better, right? Yeah, it's much better. Okay. So I will. Let me play the printer a little bit. Okay, sure. Okay, looks good. Yes, very clearly. Okay. Clear, right? Yes. Okay, good. Okay, thank you. So I will just begin the introduction. Is it okay? Yeah. And then I'll pass it to you to begin the lecture. Okay, yeah, good. I think everything is good. Thank you. Thank you. Bác sĩ Trang ơi, bác sĩ có thể share lại màn hình được không? Để cho bên mình bắt đầu á. Rồi ạ. Chị Hạnh ở bên em xong rồi ạ. Tại đến giờ làm việc, em xin phép được bắt đầu buổi sinh hoạt của chúng này. Kính thưa Phó sư Tiến sĩ Trần Cao Bính, Giám đốc Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội. Kính thưa quý thầy cô, quý đồng nghiệp tại Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội và tại điểm cầu. Thực hiện kế hoạch đề án khám chữa bệnh từ xa năm 2021, hôm nay Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội phối hợp với công ty Invisalign Việt Nam tổ chức buổi sinh hoạt khoa học với chủ đề điều trị sai nước cắn loại 2, loại 3 với hệ thống Invisalign. Báo cáo viên bác sĩ Maggie đến từ Đài Loan đến tham dự buổi sinh hoạt Recording in progress. Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu về phía công ty Invisalign Việt Nam, bác sĩ Lê Đức Chí, giám đốc lâm sàng công ty Invisalign Việt Nam. Xin trân trọng giới thiệu ông Đoàn Quốc Dũng, giám đốc kinh doanh phụ trách khu vực miền Bắc công ty Invisalign Việt Nam. Về phía Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội, em xin trân trọng giới thiệu Phó sư Tiến sĩ Trần Cao Bính, giám đốc bệnh viện. Bác sĩ Trần Văn Phú, trưởng phòng tổ chức cán bộ.
Vinh, giám đốc trung tâm đào tạo và chỉ đạo tuyến, của các thầy cô, lãnh đạo các khoa phòng và các bác sĩ của bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội. Và ban tổ chức xin được chào mừng các quý đồng nghiệp tham gia từ các đầu cầu của các tỉnh thành trên cả nước. Sau đây em xin trân trọng kính mời phó sư tiến sĩ Trần Cao Bính, giám đốc bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội. Kính thưa các quý đồng nghiệp tham gia các đầu cầu tại địa phương, kính thưa ban tổ chức và các quý đồng nghiệp tham gia ở đầu cầu trung ương, thì điều trị khớp cắn loại 2 và loại 3 mà sử dụng cái hệ thống hay cá nhân, một trong những cái ưu tiên để phát triển các kỹ thuật trong lĩnh vực lấn chỉnh răng riêng của ngành lấn chỉnh răng, và đây cũng là một trong những lĩnh vực được bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội chọn là một trong những mũi nhọn để ưu tiên cho hệ thống khám chữa bệnh của răng hàm mặt. Thế thì tôi cũng hy vọng rằng với cái kiến thức và kỹ năng lâm sàng của báo cáo viên, tôi cũng xem qua cái báo cáo viên Marketing này thì là một trong những báo cáo viên rất là nổi tiếng, và chúng tôi nhìn cô báo cáo viên này tôi cũng đã gặp ở đâu rồi đấy. Thì tôi cũng hy vọng rằng qua cái buổi hội thảo này cũng sẽ truyền đạt lại cho tới cung cấp các kiến thức cho các quý đồng nghiệp hôm nay trong cái khuôn khổ của hội thảo ngày hôm nay, thì sẽ có những cái củng cố lại cái kiến thức, cập nhật kiến thức để làm sao áp dụng trong cái thực hành lâm sàng trong lấn chỉnh răng. Với lý do như thế thì tôi xin tuyên bố và gửi lời chào, gửi lời cảm ơn và gửi lời chúc tới buổi hội thảo ngày hôm nay chúng tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn phó sư tiến sĩ Trần Cao Bính. Sau đây thì ban tổ chức xin giới thiệu về báo cáo viên. Bác sĩ Chiu là chuyên gia chỉ nha nổi tiếng được ghi nhận ở Đài Loan. Bác sĩ Chiu thì thuộc là các bác sĩ đầu tiên nghiên cứu về khay chỉnh nha trong suốt tại Đài Loan, và cô thì hiện là giám đốc trực thuộc khay chỉnh nha trong suốt của Đài Loan. Bác sĩ Chiu đã trở thành diễn giả đào tạo cho Invisalign từ năm 2015 và nổi tiếng với khả năng tùy chỉnh chương trình Lateral Profile qua các kỹ năng điều khiển 3D để lập kế hoạch điều trị tỉ mỉ và hiệu quả cho bệnh nhân. Từ đó tới nay, thì bác sĩ Chiu đã thực hiện rất nhiều khóa đào tạo lâm sàng và hội thảo cho các bác sĩ tại rất nhiều nước như Indonesia, Philippines, Singapore, Đài Loan, Thái Lan, Việt Nam và Malaysia. Thì trên đây là cái phần giới thiệu về bác sĩ báo cáo viên. Sau đây thì em xin trân trọng kính mời phó sư tiến sĩ Trần Cao Bính, đất buổi sinh hoạt khoa học ạ. Vâng, xin trân trọng cảm ơn và gửi lời chào tới báo cáo viên Chiu. Sau đây thì xin trân trọng kính mời báo cáo viên trình bày cái phần báo cáo của mình. Xin trân trọng kính mời. Welcome, Dr. Maggie Chu. Please share your screen. Thank you. So, good afternoon, all Vietnam doctors online and in person at NHOS for attending today's lecture. It is really my honor today to be here to share you my journey of Invisalign. And today we'll be going over very details, and we are going over a few cases on class 2 and class 3 treatments with the system. Xin chào tất cả các bác sĩ ạ. Cảm ơn các bác sĩ đã dành thời gian tham gia cái buổi webinar ngày hôm nay. Thì bác sĩ Maggie Chu rất là vinh dự vì hôm nay được ở đây và chia sẻ các cái kinh nghiệm và các kiến thức của cô về điều trị chỉnh nha. Và bài của chúng ta ngày hôm nay sẽ là điều trị khớp cắn loại 2 và loại 3 cùng với hệ thống Invisalign. So I'm Dr. Maggie Chu. Sorry, we will have a... Can you hear? Can I continue? Yeah. Okay. Please.
I'm Dr. Maggie Chu from Taipei, Taiwan. I'm an specialist in orthodontics, and my practice is mainly based on orthodontics for kids to adults. Over the years, I've experienced with all sorts of systems of brackets, including standard bracket, because I was trained the standard way. We bend wires, and with zero bracket, with 0 degree bracket, we use in the school. And after I graduated from my orthodontic training, I started to use a lot of Damon. As you know, the Damon bracket is really a hit here in Taiwan and Asia. And then with the growing of the clear aligner system, I adopted my practice with this system. And for now, over about 98% of my practice is mainly with Invisalign. Tôi là một bác sĩ chỉnh nha và tôi có một cái phòng khám tư. Thì phòng khám của tôi ở Đài Loan thì chủ yếu là tập trung vào chỉnh nha cho bệnh nhân người lớn và bệnh nhân trẻ em. Và thì ngay từ cái thời gian đầu tiên khi tôi bắt đầu điều trị nắn chỉnh răng thì chủ yếu là tôi điều trị mắc cài với lại hệ thống Damon. Vì các bác sĩ cũng biết là cái hệ thống Damon ở Đài Loan nó rất là nổi tiếng. Tuy nhiên là khi mà cái chỉnh nha bằng khay trong suốt nó trở nên phổ biến thì tôi đã rất là nhanh chóng để bắt đầu điều trị chỉnh nha Invisalign, và hiện nay thì số phần lớn các bệnh nhân của tôi là đều chỉnh với Invisalign. And this is an overview of my clinic in Taipei. I have a clinic in Taipei with about 7 chairs. This is the working room in which we see our patient. It's a semi-partial coverage. And this is the consultation room with all sorts of resources when we do the consultation. Đây là hình ảnh phòng khám của tôi ạ. Đây là cái khu mà tôi tiếp đón bệnh nhân và chủ yếu là dành cho bệnh nhân mắc cài, bệnh nhân chỉnh nha thì các bác sĩ có thể nhìn thấy. And we have some interactions with our patients over online with my webpage, my website, the clinic's website, and a fan page on Facebook, so that we interact some of the information, and we have some exposure online over the social media with our patients. Ở đây là ở phòng khám thì có rất là nhiều cái cách để mà tương tác với bệnh nhân ạ. Chúng tôi có một cái website riêng của phòng khám và cũng như là dùng cái trang Facebook để có thể kết nối với bệnh nhân. And so the topics for today in which will be covered are as follows. On class 2, class 3 malocclusions, and a little overview over some of the digital tools in how our practice with an end-to-end digital flow in providing Invisalign for our patients. Ở đây bài của chúng ta ngày hôm nay sẽ gồm có 3 phần. Thì phần đầu nó sẽ nói về sai khớp cắn hạng 2 và hạng 3. Sau đó thì mình sẽ nói các cái công cụ kỹ thuật số để giúp phòng khám nó có một cái quy trình từ đầu đến cuối đều là kỹ thuật số để có thể phục vụ bệnh nhân. So first of all, we'll be talking about class 2 malocclusion and how we can utilize the system for class 2 in growing and non-growing patients. Phần đầu tiên là sẽ nói về phần sai khớp cắn hạng 2. Mình sẽ tìm hiểu cái cách làm sao để tận dụng được hệ thống để có thể điều trị được cho cả bệnh nhân tăng trưởng và bệnh nhân trưởng thành. So when we are talking about class 2, some of the most common class 2 malocclusion are as follows. The first type might be patients with maxillary prognathism and a normal mandible. A second type of patient might be a mandibular deficiency, and the third type might be a normal skeletal relationship. Even all of these 3 different categories are class 2 malocclusion, but maybe our treatment approach might be different according to the growth of their basal bones. Thì có rất là nhiều cái kiểu hình cho những cái bệnh nhân sai khớp cắn hạng 2 đúng không ạ? Sẽ có những bệnh nhân là bị hô hàm trên nhưng hàm dưới bình thường. Có những cái bệnh nhân thì hàm trên thì không có vấn đề mà hàm dưới lại bị phát triển. Và cũng có những cái bệnh nhân mà cái xương thì hoàn toàn không có vấn đề gì. Thì tùy theo những cái bệnh nhân của mình khác nhau, tùy theo cái nền xương bên dưới khác nhau và cái độ tuổi tăng trưởng của bệnh nhân mà cái cách điều trị, tiếp cận điều trị của mình sẽ khác nhau.
And for these three different categories, we have different treatment approach for the treatment. In maxillary prognosticism with a normal mandible, usually the approach is to use headgear because the maxilla is more procumbent, or using segmental distalization or upper arch extraction to tackle the problem. Thì ở đây mình sẽ cùng đi một lượt các cái cách để điều trị sai khớp cắn hạng 2. Thì cái đầu tiên là với những cái ca mà hàm trên nó bị hô và hàm dưới nó bình thường thì mình có thể dùng khí cụ headgear, hoặc là mình có thể di xa hàm trên và mình sẽ hoặc là nhổ răng để kéo lùi ạ. For mandible deficiency, we know that a functional appliance is often needed in patients during the puberty period, or the mandible advancement feature provided by Invisalign, or you may do extractions to bring the mandible to compensate for the deficiency in the mandible, or sometimes in very severe cases, surgery might be suggested. Với những cái bệnh nhân mà bị lùi hàm dưới thì mình cũng có nhiều những cái cách điều trị lựa chọn khác nhau. Thì có thể là mình sẽ dùng các cái khí cụ chức năng hay là dùng cái tính năng mandibular advancement ạ. Và cái này thì khi mình sử dụng thì nó phải ở đúng cái đỉnh tăng trưởng của bệnh nhân. Còn ngoài ra thì mình cũng có thể là lựa chọn điều trị nhổ răng, hoặc là thậm chí là sau này mình phải phẫu thuật. And for normal skeletal relationship, it is one of the most sweetest case to get for class 2 malocclusion. Usually the protocols are either IPR, elastic jump, or extractions to correct the class 2 deficiency. Với những cái trường hợp mà mình có cái nền xương bình thường ấy, và chỉ là có bị sai khớp cắn loại 2 do răng, thì đây là những cái trường hợp mà lý tưởng nhất để mình điều trị loại 2 thì mình có thể là sẽ điều trị bằng cách là mình cắt kẽ này, hoặc là mình sẽ có cái bước nhảy bằng cách kéo chun, hoặc là mình cũng có thể là mình nhổ răng. When we are dealing with class 2, we need to treatment plan the class 2 cases. And in this section, we'll be going over how to do treatment planning in class 2 cases. Và mình có những cái cách để lập kế hoạch điều trị ở trong những cái ca hạng 2. Over the diagnosis for class 2 malocclusions. Bây giờ mình sẽ đi qua cái phần chẩn đoán cho sai khớp cắn hạng 2. And I know there are many schools of classification for class 2 malocclusions, either on the severity of the overbite or the severity of the overjet. But to make it really simple and easy to understand, we can classify it according to the severity of the overjet relationships in class 2 malocclusions. Thì ở khi mà các bác sĩ học ở trường thì có rất là nhiều những cái cách để mà phân loại cái sai khớp cắn này. Đôi khi mình sẽ dùng cắn chìa, đôi khi mình dùng cắn phủ. Như ở đây thì để cho nó đơn giản thì bác sĩ Chiu sẽ phân loại cái mức độ của cái cắn chìa. And we know that for a normal overjet or overbite, this is the situation with an overbite, with an overjet of around 4 to 6. So if this is the case, it is a moderate class 2 malocclusion. Thì ở đây ở mức độ trung bình thì mình sẽ có một cái cắn chìa khoảng từ 4 đến 6 mm. Anything more than that is considered severe, and anything less than that is considered normal. Và ở cái mức độ mà cắn chìa mà lớn nặng thì nó sẽ là lớn hơn đó, tức là khoảng 7 mm trở lên. Và nếu mà ở dưới cái từ 4 đến 6 thì nó là cắn chìa bình thường. So our goal is to set the final position to an overbite and overjet relationship of about 2 to 4. This is our goal. Như vậy là cái mục tiêu của mình là mình sẽ kết thúc vào một cái ca nó có cắn chìa khoảng từ 2 đến 4 mm. So from the facial and skeletal type, for class 2s, they are usually brachycephalic with a reduced lower facial height. And from the cephalometric, you can see that it has a reduced mandible plane angle with increased ramal length on the posterior and a horizontal growth pattern. Bây giờ mình sẽ cùng xem các cái kiểu xương của cái bệnh nhân loại 2 thì đây là một cái kiểu rất là điển hình, đó là cái bệnh nhân mà mặt ngắn và có cái chiều cao tầng mặt dưới nó bị giảm. Thì khi mà mình phân tích thì mình sẽ thấy là cái góc mặt phẳng hàm dưới thì nó nhỏ, và mình sẽ có cái chiều cao của cái cành lên của cái xương hàm thì nó tăng, và cái hướng phát triển là theo chiều ngang.
So from the dental or intraoral cavity, we will often see that there will be infraocclusion of molars with an excessive curve of speed on the lower arch. And the canine or molar relationship are usually class 2, and there will be some over eruption of anteriors. Thì khi mình nhìn vào cái khớp cắn ở trong miệng thì mình sẽ thấy là sẽ có cái răng cái khớp cắn này mình sẽ nhìn thấy thường nó sẽ có loại 2 của cả răng nanh và cả răng hàm, và nó sẽ có đường cong spi rất là sâu và thường là cái răng cửa nó sẽ bị mọc chồi. And from the soft tissue aspect or the lateral profile, usually they will be accompanied with strong elevator muscles with high mentalis activity, and the mental labial fold is usually deep with an inverted lower lip relationship with the upper lip. Và khi mà mình sẽ quan sát vào cái phần mô mềm ấy, mình sẽ thấy là sẽ có cái cơ nâng nó sẽ khỏe, và cái cơ cằm thì nó tăng hoạt động, và cái rãnh cằm và môi thì nó sẽ rất là sâu, và nó cái môi ấy, nó sẽ hơi bị vểnh ra ngoài. So these are some of the characteristics that you will often see extraorally and intraorally in class 2 malocclusions. Và đây là cái mà mình hay gặp ở những cái bệnh nhân mà loại 2 ạ, và cả từ mặt ngoài này đến kiểu xương kiểu răng. So in this section, we'll be going over some of the treatment modalities for class 2 correction. Như bây giờ mình sẽ đến cái phần tiếp theo, đó là các cái lựa chọn các cái phương án điều trị. So simply, we can divide the class 2 malocclusion into growing and non-growing patients when we are treating with class 2. Khi mà mình xem xét cái lựa chọn điều trị thì thường mình sẽ chia bệnh nhân này bệnh nhân tăng trưởng và bệnh nhân không tăng trưởng. And did you remember that we classified according to the severity of overjet between 4 to 6 and anything greater than 7? Because for these two groups, these are the two groups that we need, correction for the AP. Và để cho nó dễ dàng ấy, thì lúc trước mình có nhớ ấy, là mình sẽ chia cái ca thành 2 cái loại dựa vào cái độ cắn chìa, tức là ở mức độ trung bình 4 đến 6 mm hay là mức độ nghiêm trọng là trên 7 mm. Vì những cái ca này thì mình sẽ cần phải xử lý giải quyết cái chiều trước sau. So for the moderate overjet patient, usually we can tackle it with just orthodontic treatment. Những cái ca mà có cái độ cắn chìa mà nó ở mức độ trung bình ấy, thì thường mình chỉ cần chỉnh nha thôi. And for anything more than 7 mm in growing patients, we might need growth modification with orthodontic treatment to treat the patient. And in terms of growth modification, it usually means functional treatment or treatment with functional appliance. Còn ở cái nhóm mà bệnh nhân mà đang tăng trưởng và có cắn chìa rất là lớn thì thường điều trị nó phải kèm theo là cái điều trị thay đổi tăng trưởng. Thì mình có cái khí cụ chức năng hoặc là những cái tính năng mà điều trị về tăng trưởng ở trên Invisalign. And for non-growing patients with overjet of more than 7 mm, usually orthodontics and sometimes extraction is suggested, or in very severe cases, surgery is usually the option for the patient. Với bệnh nhân mà đã là người lớn dùng tăng trưởng và cái cắn chìa nó rất là lớn thì thường cái điều trị của mình nó sẽ phức tạp hơn và nó sẽ đòi hỏi hoặc là nhổ răng hoặc là thậm chí là phải phẫu thuật ạ. So when we're talking about brackets or aligner system, the basics are the same. In class 2 patients, we'll do a lot of proclination of incisors, intrusion of incisors, and extrusion of posteriors in patients with the class 2 malocclusion. Thì về cái phần cơ bản về cái nguyên lý để điều trị thì giữa chỉnh nha và invi và mắc cài nó sẽ như nhau. Và ở những cái bệnh nhân loại 2 thì mình sẽ thấy mình sẽ dùng rất là nhiều cái việc là ngả răng cửa ra trước, đánh lún răng cửa và làm chồi cái răng hàm ở những cái bệnh nhân loại 2. And with Invisalign, we can tackle all of these modalities or treatment mechanics with the following. With proclination of incisors, we have the feature of power reach to help us accomplish the treatment. Thì khi mà mình dùng Invi thì có rất là nhiều cái tính năng ở trên khay có thể hỗ trợ mình, phục vụ mình đạt được những cái mà cách điều trị như ở trên.
Thì với cái việc là để ngả răng cửa ra trước thì mình có cái tính năng là power reach ở trên tay. And with intrusion of incisors, we have the help of the pressure point and biram technology to help overcome or help us with the intrusion of incisors in class 2 correction. Và với cái việc đánh lún răng cửa thì trên khay mình có cái tính năng là vùng lõm tạo lực và cái biram là cái nâng khớp ở trên răng cửa để giúp mình điều trị cái đánh lún răng cửa trong những ca loại 2. And for extrusion of posteriors, it can be usually accomplished with arch expansion and with elastic reinforcements, such as class 2 elastics or class 3 elastics to correct the anterior posterior deficiency. Và với việc làm chồi răng hàm ấy ạ, thì ở trên Invi thì mình có thể là kết hợp của cả nong hàm và mình cũng sử dụng thêm các cái chun liên hàm loại 2 để tăng cường cái lực để điều trị. So from the mechanical point of view, when or the indications for proclination of incisors, or when to do proclination of incisors, usually in class 2, division 2, or in class 3s, or any upper arch with upright incisors. Ở đây thì là mình sẽ có cái cơ chế để điều trị. Thì đầu tiên là với cái việc mà ngả răng cửa thì mình sẽ áp dụng những cái ca mà răng cửa nó bị thẳng hoặc là nó bị quặp ạ. And for intrusion of incisors are usually indicated in cases with a large interlabial gap, any patients with a gummy smile with short lip length. So if you see gummy smile, usually the indication or the mechanics is to do intrusion of upper incisors. Và cái điều trị mà cần đánh lún răng cửa thì mình sẽ gặp ở những cái ca mà mình sẽ có khoảng cách giữa các cái môi nó lớn, hoặc bệnh nhân bị cười hở lợi, hoặc là bệnh nhân mà có cái chiều dài của cái môi nó ngắn. And for extrusion of posteriors, it is usually indicated in patients with excessive interocclusal space, usually with patients with a large curval speed on the lower arch, with reduced lower facial height, which means it is a low angle and a normal lip length. Trong cái trường hợp mà nào thì mình sẽ đánh làm chồi sau ạ. Thì ở trong những cái trường hợp mà cái khoảng mà cái lồng ngắn ở phía sau rất là nhiều. Và cái thứ hai là mình sẽ thấy là những cái trường hợp mà có bị giảm chiều cao tầng mặt dưới và những cái trường hợp mà có môi bình thường. And the protocols that you can usually choose for correction of class 2 are as follows. 1, intrusion of upper or lower incisors. 2, extrusion of upper or lower molars, or a combination of number 1 and number 2. 4, proclination of incisors, or 5, surgery are some of the options that you can prescribe when you are submitting your case and filling up your prescription form. Thì khi mà mình điều trị ca thì mình sẽ có cái protocol như này ạ. Đây là những cái lựa chọn để mình có thể điền vào mà lúc mà mình điền form. Thì cái lựa chọn đầu tiên đó là mình có thể là đánh lún răng cửa hàm trên và hàm dưới. Cái lựa chọn thứ hai là mình làm chồi răng hàm trên và hàm dưới. Cái lựa chọn thứ ba là mình kết hợp của cả đánh lún răng cửa và làm chồi các cái răng sau. Lựa chọn thứ tư là mình ngả cái răng cửa, và lựa chọn cuối cùng là phẫu thuật. So without treatment, usually you will have trauma to palatal mucosa or periodontal defects, TMD or attrition in very severe large overjet with anterior divides. Thì nếu mà không điều trị đúng không ạ, thì mình sẽ thấy là sẽ có thể dẫn đến những cái tổn thương, ví dụ như là do cái cắn chìa quá là lớn hoặc cắn sâu quá là nặng ấy, thì mình có thể là bị tổn thương cái niêm mạc ở mặt trong, ở cái vùng vò miệng ấy ạ, do răng dưới nó cắn vào, hoặc là mình sẽ bị các cái bệnh lý về nha chu, hay là mình bị bệnh lý khớp thái dương hàm, hay là bị mòn răng. So in the next section, we'll be going over some cases for class 2 correction. Và bây giờ mình sẽ đi vào một số những cái ca điều trị loại 2 ạ. We'll be looking at growing patients within the 4 to 6 millimeter of overjet criteria. Bệnh nhân đầu tiên là bệnh nhân tăng trưởng và có cái cắn chìa 4 đến 6 mm rơi vào cái nhóm này. Okay, so this is a boy that comes into clinic with his before and after smile. Đây là một cái chú bé mà đến cái phòng khám của tôi, và các bạn nhìn cái ảnh trước và sau điều trị.
And this is usually very common in our daily practice. In with Asians, we have a lot of prodding cases. Thì And the only appliance we use is the clear plastic. cái kiểu bệnh nhân như thế này thì rất là phổ biến ở phòng khám, các cái phòng khám châu Á đúng không ạ? Bệnh nhân chen chúc răng, và ở cái ca này thì điều trị chỉ Recording in progress. 1-3, the space is not enough for the 1-3 to come out. There's some crossbite over the upper left and lower left, okay, and severe deep bite for him. He is class 2 to begin with for the right buccal, and class 1 over the left buccal. Thì đây là một cái bệnh nhân nam 12 tuổi và với cái hình ảnh này thấy mình thấy là rất là bị thiếu khoảng, cái răng 1-3 nó không có đủ chỗ để mọc xuống, và ở bên tay trái thì mình thấy có cái cắn chéo ở cái vùng răng 22, và ở đây thì khi xem khớp cắn thì cái bên phải là khớp cắn loại 2, còn bên trái là khớp cắn loại 1. We have 2 sets of aligners for him, and the protocol he used was the 14-day protocol, as this was one of my very early Invisalign case about 10 years ago. Ở đây là mình sẽ có 2 cái lượt khay, lượt đầu 22 khay, lượt 24 khay, và cái ca này rất là lâu đời rồi nên là cái thời gian đó thì cái bệnh nhân thay khay là 2 tuần một khay. Okay, so this is the before after and the clean check staging for the patient. The protocol we use is upper segmental movement to increase or get enough space for the eruption of 1-3. And on the lower arch, we did simultaneous movement to decrowd and flatten the curve of speed. Ở đây là cái hình ảnh của bệnh nhân ạ, mình có thể xem được cả cái staging. Ở hàm trên ấy, thì mình có di chuyển tuần tự để mở đủ khoảng cho cái răng 1-3 nó đang chưa xuống được. Còn ở hàm dưới thì các cái răng nó được dịch chuyển đồng thời, làm đều và chỉnh cái đường cong speed. And the total treatment time was 1 year and 10 months. Tổng thời gian điều trị là 1 năm 10 tháng. And with the Invisalign, during the growing stage, when some teeth are not erupted or partially erupted, we can use the eruption compensation to help us guide the eruption path for those unerupted tooth to come out into occlusion. Ở đây là một cái bệnh nhân mà đang ở hàm răng vẫn đang thay răng dở ấy. Thì với những cái ca như thế này thì trên khay nó có một cái tính năng là cái khoảng bù trừ mọc răng, tên nó là eruption compensator ấy. Và ở cái chỗ này
some more areas to correct in order to get to the final position. As you can see, Invisalign is a very powerful tool for expansion and for decrowding. Mặc dù mình nhìn thấy là cái răng này nó chưa được thẳng hàng, đúng không? Hơi thiếu khoảng, nhưng đây là cũng là một cái kết quả nó khá là tốt rồi. Và cái chuyện là mình tiếp tục chỉnh sửa tiếp là chuyện bình thường. Và đây là mình thấy lại Invisalign thì ở cái lượt khay đầu tiên ấy, nó đã làm đều cái răng rất là tốt, mở rộng khung hàm rất là tốt. And from the photos, progressive photos, you know that 1-3, the space is not enough yet. 1-2 is still a little bit tucked lingually. And you know that the upper arch, the transverse or the arch width, it's still rather narrow, and there's still buccal crossbite over the left buccal. And these are some of the criteria and some of our treatment plan to correct in the additional aligners. Thì có một số những cái điểm mà mình nhận thấy là ở cái giai đoạn mà hết cái lượt đầu tiên ấy, là mình vẫn phải tiếp tục chỉnh ở trong cái lượt thứ hai. Đầu tiên là cái chỗ 1-3 là vẫn thiếu khoảng. Cái thứ hai là cái răng 1-2 nó đang vẫn hơi bị kẹt ở phía lưỡi. Và cái thứ ba là cái hàm trên nó vẫn còn đang hơi hẹp, và mình có thể nhìn thấy bên trái là nó vẫn đang ở trong cái trạng thái mà hơi bị cắn chéo, hơi bị cúi đầu, đúng không ạ? Okay, so this is the upper and lower arch progress. As you can see, the arch expansion is rather nice and very ideal. Okay, so arch expansion is the number one most powerful mechanics of the Invisalign system. Ở đây mình nhìn cái hình ảnh là cái cung hàm trên và hàm dưới, lại mình thấy cái cung hàm được mở rộng khá là đẹp, khá là tốt. Và cái việc nong hàm ấy là một trong những cái thế mạnh của Invi, và nó là một trong những cái lựa chọn hàng đầu khi mà mình điều trị bệnh nhân. And see how much space we created here to here. Mình có thể nhìn thấy cái lượng khoảng mà mình đã mở được đấy ạ. Okay, and this is the clean check for the additional aligner. So the goal here in the additional aligner is to do proper alignment of 1-3 on the upper arch and bisettling over the buccal right and the buccal left. So you can see that I have a few stable attachments on the posterior for the clean check on the additional aligners. Ở đây mình nhìn thấy cái clean check của cái lượt khay thứ hai ạ. Và mình thấy là trên cái lượt này thì cái mục tiêu của mình là mình làm đều hẳn hoàn toàn cái răng 1-3, và mình sẽ chỉnh lại cái khớp cắn cho nó lồng múi được tốt. Và mình thấy là ở đây chỉ có một hàm dưới thì nó chỉ có ít attachment thôi. So after the additional aligners are worn for another 8 months, we have the result on the bottom. The patient is a patient with very poor oral hygiene. Every time he comes in, I have to clean his gum because there's a lot of debris tucked in, you know, the gingiva. And the result is rather nice. The bite is settling down with some IPR to create more space for the eruption of 1-3. Ở đây là hình ảnh bệnh nhân sau khoảng tầm 8 tháng ấy. Thì mọi người có thể để ý là bệnh nhân này cái vệ sinh răng miệng rất là kém. Lần nào mà đến phòng khám bác sĩ cũng phải làm sạch, bởi vì là các cái thức ăn ấy nó vẫn bị kẹt vào kẽ, rồi nó kẹt vào cái lợi. Và hết lượt 8 tháng này thì mọi người thấy là cái tiến triển rất là tốt. Cái răng nanh thì đã làm đều, và cái khớp cắn ấy, nó đã được khá là ổn. Và để tạo thêm khoảng cho cái 1-3 thì ở đây có làm thêm một chút xíu cắt kẽ làm trên. And we know that extrusion of canine is one of the most least predictable movement in Invisalign. So in order to get a good extrusion mechanics or good extrusion protocol, an attachment is essential. So can you see the attachment design that I put on this canine? It is a big vertical rectangular CRT. Thì cái chuyển động làm chồi của cái răng nanh mà mọc khểnh cao ấy thì là một cái chuyển động mà nó có cái tiên lượng rất là tốt với Invisalign. Tuy nhiên là mình biết là để làm chồi thì bắt buộc cái răng này cần có một cái attachment. Thì ở trên cái hình chụp ở trên miệng thì bác sĩ có thể để ý thấy là trên cái răng 1-3 nó có một cái attach hình chữ nhật rất là to nằm ở trên cái răng này. So there's no elastics used, only an attachment, a good attachment design and some IPR to create more space
for the eruption of 1-3. Như vậy là hoàn toàn bệnh nhân không cần phải kéo chun liên hàm. Cái răng này nó trồi hoàn toàn chỉ bằng một cái attack được thiết kế tốt, và mình tạo thêm khoảng bằng cách là mình cắt thêm một chút kẽ. I think it's very efficient and convenient with the plastic to correct such a space efficient tooth for eruption and to guide the eruption path. And what's more, the midline is quite coincident near the end of the treatment with good posterior dedentation on both the right and on the left buccal. Như vậy là rất là tiện lợi đúng không ạ? Mình chỉ cần dùng cái khay là mình có thể chỉnh được cái răng này mà không cần phải dùng thêm bất cứ cái khí cụ nào khác, chỉ cần mình thiết kế tốt. Và cái bệnh nhân này ở lúc cuối điều trị là cái đường giữa gần như là nó đã trùng nhau tuyệt đối, và cái khớp cắn này, lồng mũi các thứ rất là tốt. And this is the upper and lower arch progress during the additional aligners. The arch form are more ovoid after another set of aligners. Đây là cái sự thay đổi ở trong cái lượt khay thứ 2, thì mình thấy là cái cung răng đã được cải thiện rất là đẹp, được rộng hơn. And this is the changes over the buccal right and buccal left and the frontal. Okay, as you can see, the arch expansion, okay, is corrected after 8 months as we did more posterior transverse expansions. Đây là cái hình ảnh thay đổi cái khớp cắn phía bên và phía trước, từ đầu này hết lượt đầu tiên này rồi hết lượt thứ 2. Thì ở cái lượt khay thứ 2 8 tháng này, mình thấy là mình đã sửa được cái khớp cắn, cái hàm trên nó hơi bị hẹp ở bên tay trái rất là tốt, bằng cách là mình di chuyển thêm cái răng nó về phía má. And let me see. And the midline is on. And I think that with the Invisalign, it is very powerful for correction of patients during the growth stage. Tôi nghĩ rằng là Invisalign là một cái công cụ rất là tốt để điều trị cho những cái bệnh nhân mà đang ở cái độ tuổi tăng trưởng. Okay, and this is after another 2 months in which we debond and we took off. We debond the attachments and deliver the retainers to the patient. Và đây là sau 2 tháng mình đã tháo hết attachment và mình cho bệnh nhân đeo cái khay duy trì. I think the result is really nice and ideal with the solid occlusion on both the buccal right and buccal left, and the anterior looks nice with a smile, except for the poor oral hygiene. Thì tôi nghĩ là kết quả rất là tốt. Đường giữa thì thẳng này, các cái khớp răng này nó được lồng múi tốt và cái khớp cắn nó đẹp. Có một cái điểm nhỏ là bệnh nhân vệ sinh răng miệng nó không được tốt thôi. But he's trying his very best. As you can see, compare from the initial and the final, his oral hygiene is getting better. Mà thực ra là bệnh nhân cũng đã rất là cố gắng rồi đấy ạ. Mình có thể nhìn cái ảnh đầu tiên nhé, và cái ảnh cuối. Yeah. So can you imagine with this type of patient with poor oral hygiene and you give him ortho with brackets, it's gonna even affect his oral hygiene even further, even worse. Thì mình sẽ thử tưởng tượng răng miệng kém như thế này mà mình cho đeo mắc cài thì cái việc đeo mắc cài nó cản trở vệ sinh răng miệng, nó sẽ làm cho cái tình trạng vệ sinh răng miệng nó sẽ tồi tệ hơn. So there were no elastics, only attachment design. We are able to treat this case with ease. Và như vậy là cái ca này hoàn toàn không có kéo chun, mình chỉ thiết kế attachment thôi và điều trị được rất là nhẹ nhàng và đơn giản. And this is the intraoral changes for the patient. I think the arch expansion is really nice with this system. Đây là cái hình ảnh thay đổi ở cái khung răng và cái góc nghiêng ở vùng cái vùng răng cửa, cái cải thiện rất là tốt. And this is the changes to his facial profile, where the thickness of the plastic is served as a biplate, and to increase the vertical dimension, and as a result, it favors a good facial growth for the patient, with the growth in the chin button. Ở đây mình có thể thấy là cái sự thay đổi về cái mặt nghiêng, cái ngoài mặt của bệnh nhân thì cái khay nó hoạt động giống như là một cái nâng khớp và nó đã kích thích cái sự tăng trưởng, và mình có thể thấy là cái cằm của bệnh nhân nó có vẻ là cũng được phát triển ra trước một chút.
And this is the changes in the cephalometric. Okay, I think everything looks nice. The bite has been corrected for a bit. It was initially presented with the deep bite, and after the treatment, the inclination of the upper and lower incisors are at around 110 degree for the upper one and lower one. Và ở đây mình có thể nhìn thấy cái hình ảnh thay đổi trên cái xếp này, mình thấy cái khớp cắn nó cũng được cải thiện. Cái cắn sâu ban đầu, cắn sâu ở gần 100% thì đã được cải thiện thành cái cắn bình thường, và cái trục của cái trục răng cửa cũng tương đối là tốt. The facial profile is more harmonized after the treatment. Cái mặt nghiêng nhìn nó cũng hài hòa hơn sau điều trị. Okay, so this is the panoramic, because he comes in during a time that when his second molars haven't been erupted, and during that time my experience is not that great, so I didn't give him the eruption tab. So as a result, you can see that there's a gap, or there is a distance between the 6 and the lower 7. Ở đây mình xem cái phim pano ấy ạ, thì cái ca này điều trị khá là lâu rồi. Thì cái lúc mà bắt đầu điều trị thì cái răng 7 nó chưa mọc hết, thì hồi đấy cô ít kinh nghiệm ấy, cô không cho bệnh nhân có cái tính năng là eruption tab ấy, cái chỗ chờ mọc của cái răng hàm. Do đó là lúc mình kết thúc điều trị mình có thể nhìn thấy là cái răng 7 hàm dưới nó không bị cao hơn. So for nowadays, we can utilize the eruption tab feature to tackle the inadequate marginal ridge for lower 6 and lower 7. Như vậy là hiện tại thì bây giờ thì có nhiều kinh nghiệm thì cô đã tận dụng cái tính năng eruption tab này để kiểm soát cái chiều đứng của cái răng 6, răng 7 hàm dưới nếu mà nó mọc. So eruption tabs are usually necessary for teeth not fully erupted, especially over lower molars or the wisdom teeth. Và cái tính năng mà eruption tab ấy nó rất là quan trọng để kiểm soát những cái răng mà nó chưa mọc hết, nhưng mà nó sẽ cần hơn là cho những cái răng hàm dưới, răng 6, răng 7 hay thậm chí là cả răng khôn nữa. So this is the sharing of the first case. For the next case, it's a girl. Đây là ca tiếp theo là một cô gái. And the girl comes into the office with a crooked upper incisors, and she doesn't like her smile. So we gave her the treatment option to do Invisalign without any extractions. And this is her before and after the treatment. Đây là một bệnh nhân thì cái than phiền là bệnh nhân không thích cái nụ cười của mình, răng nó chen chúc và khớp khểnh ạ. Và khi mà đến phòng khám thì bác sĩ đã cho bệnh nhân cái lựa chọn là điều trị chỉnh nha cùng với khay trong suốt. So she is around 15 years old with space deficiency, a large overjet, and an anterior deep bite. Đây là bệnh nhân nữ gần 15 tuổi ạ. Mình thấy là bị chen chúc thiếu khoảng này, cắn chìa rất là lớn và cắn sâu. She only has a set of aligners of 31 aligners in total, and we finished her case. Và cái bệnh nhân này thì chỉ là một lượt khay duy nhất thôi, có 31 khay. Okay. And we used the 14-day protocol. The treatment plan for her was moderate anchorage with upper and lower expansion and sequenced IPR. Và cái bệnh nhân này thì hồi đó là vẫn đang ở cái thay khay là 2 tuần một lần ạ. Và cái lựa chọn điều trị là neo chặn trung bình, mình nong hàm và cắt kẽ tuần tự. By sequence IPR, we mean that we do the IPR all at the same appointment, not in different appointments. Và ở đây ạ, cái cắt kẽ này ạ, tất cả các cắt kẽ là mình thực hiện trong một buổi. Okay. Nhiều buổi. We were able to finish her in 1 year and 2 months, and this is her before and after the treatment. Bệnh nhân này kết thúc điều trị trong vòng 14 tháng ạ. Cái ảnh trên là ảnh trước và ảnh dưới là ảnh sau điều trị. Okay, so this is her clean check. The goal is to do 2-1 retract from the space gain from IPR, and on the lower arch merely expansion, and over treat over 3-5 and 3-7 because there is rotation over 3-5 and 3-7. Okay. Cái kế hoạch điều trị ở đây mình nhìn trên cái video ấy là hàm dưới mình sẽ kéo lùi cái răng 21 vào bằng cái khoảng mà mình có được nhờ cái việc cắt kẽ,
Còn ở hàm dưới thì mình làm đều các cái răng và mình chỉnh lố cái răng 35 và răng 37, hai cái răng này xoay rất là nhiều. So we can see the before and after. On the upper arch, expansion and IPR to get the space for decrowding. On the lower arch, with the expansion to flatten the curve of B and to get space for the crowding in the anterior, and we did some proclination and IPR. Như vậy là cái phần chồng hình cho mình thấy là hàm trên ấy, là mình đã nong hàm và cắt kẽ để lấy khoảng để làm đều. Còn ở hàm dưới thì mình cũng nong hàm và mình cũng ngả cái răng ra một chút, đồng thời mình cũng cắt kẽ, thì mình có thấy là cái răng cửa ấy, nó đã được lún xuống. We design simultaneous movement for the girl. Và quyết định là sử dụng cái cách dịch chuyển là đồng thời tất cả các răng cùng lúc cho cái bệnh nhân nữ này. So you can see here over 3-5 and 3-6, 3-5 and 3-7, they are updated. Okay, we do more distal rotation on 3-5 and more mesial rotation on 3-7. Ở đây mình cùng nhìn cái răng 35 và răng 37 ạ. 35 thì xoay nhiều, 37 thì xoay một chút đúng không ạ? Thì mình có chỉnh quá cái sự xoay răng cho hai cái răng này một chút. Răng 35 thì xoay xa nhiều hơn, còn răng 37 thì xoay gần nhiều hơn. Let's see the result with just optimized attachments for derotation in growing patients. Hãy cùng xem cái hiệu quả của cái việc mà giải xoay răng cùng với cái attachment tối ưu hóa trên cái bệnh nhân nữ nè. Just 1 year and 2 months, we're able to finish this girl with an initial of crooked upper anterior, a severe deep bite, and we're able to finish her with a good ideal occlusion at the end of the treatment. Như vậy là mình thấy là chỉ có 1 năm 2 tháng mà mình có thể kết thúc được cái ca này. Ban đầu răng nó chen chúc rất là nhiều và cắn sâu, và mình đã kết thúc được với một cái khớp cắn lý tưởng. And this is the upper arch changes after the treatment. Đây là hình ảnh sự thay đổi của cái cung hàm trước và sau điều trị. Okay, let's see the result of the rotation correction with optimized attachment. Okay, here, okay, 3-5. As you can see, it's rather powerful with optimized attachment. The technology behind and the science behind, I think it's getting a lot more powerful with more advances and evolution of the optimized attachment. Như vậy ở đây mình cùng xem cái sự cải thiện của cái việc xoay của cái răng hàm nhỏ ấy, cái răng 35 ấy. Ở đây chỉ dùng có attachment tối ưu hóa, các cái công nghệ nó đã được cải tiến rất là nhiều và nó trở nên rất là hiệu quả trong việc điều trị những cái răng xoay này. And this is her panoramic. The flattening of the curve of B was good with simultaneous intrusion. Và đây là hình ảnh mình thấy là cái đường cong spi được làm phẳng rất là hiệu quả bằng cái việc là đánh lún đồng thời. Okay, this is the girl, and the changes in the amount of overjet with an overjet of 8 mm to start with and an overjet of 2 mm after the treatment with no extractions. Mình xem cái sự thay đổi về cái cắn chìa ấy ạ, là cái cắn chìa ban đầu là 8 mm, nó đã được cải thiện còn 2 mm, và cái ca này là hoàn toàn không cần nhổ răng. A 6 mm overjet change is just like 1 premolar already. Và ở đây mình thấy là cái lượng thay đổi, cái kích thước nó đã gần bằng cái bề rộng của cái răng hàm nhỏ rồi. So with this Invisalign and with the staging that we planned, we're able to correct the AP discrepancy for the patient. Như vậy là chỉ bằng cái khay Invisalign mình đã có thể giải quyết được cái sự chênh lệch theo chiều trước sau của bệnh nhân. So for the next section, we're going over severe overjets in growing patients. Bây giờ mình sẽ sang một cái ca nữa, là một cái ca mà có cắn chìa rất là lớn ở một bệnh nhân đang tăng trưởng. So we'll be looking at this boy that comes into the clinic with a very severe large overjet, a very procumbent upper incisors, but I think the chin button is rather nice. Okay, he has a normal mandible skeletal relationship. This is him before and after, and the treatment plan we designed for him was to use a functional appliance together with Invisalign treatment.
And during that time, because this was so many years ago, there wasn't any MA available on the market. MA was launched in 2018, if I'm not mistaken. So during that time, I gave him a myo brace as a functional appliance to correct his class 2 malocclusion. Thì ở đây là một bệnh nhân nam mà đang ở độ tuổi tăng trưởng, mọi người có thể thấy là cái độ cắn chìa cực kỳ là lớn. Mình nhìn ở ảnh chụp mình cũng có thể thấy. Thì đây là ảnh trước và ảnh sau điều trị của bệnh nhân này. Thì lựa chọn điều trị cho bệnh nhân này là mình điều trị thay đổi tăng trưởng và kết hợp với chỉnh nha. Nhưng mà cái bệnh nhân này là điều trị rất là lâu, từ nhiều năm trước rồi, khi mà cái tính năng mà MA nó chưa hề có mặt. Và như là cô nhớ không nhầm thì là MA nó chỉ có mặt từ năm 2018. Do đó là ở cái thời điểm đó thì cô dùng cái khí cụ chức năng truyền thống kết hợp với chỉnh of 6 mm and overjet of 1 mm. You know, by looking at this canine class 2 molar class 2 relationship on the right and on the left, if you're going to do him as a full mouth orthodontic, usually we will take off some teeth, okay? But because he's growing and I think he's still young, I want to give him a chance. So we did functional before we gave him the Invisalign treatment. Bệnh nhân này là một bệnh nhân nam 12 tuổi ạ, và cái cắn phủ là 6 mm và cái cắn chìa là 10 mm. Cái răng nanh và răng hàm đều ở loại 2. Khi mà mình nhìn ở cái phía bên này, mình thấy cái lượng cắn chìa rất là lớn với cái tương quan răng nanh như thế này. Nếu mà mình không làm gì cả thì mình sẽ phải nhổ răng. Tuy nhiên bệnh nhân này đang ở độ tuổi tăng trưởng, do đó bác sĩ muốn cho bệnh nhân một cái cơ hội không phải bị điều trị nhổ răng, nên là mình sử dụng cái khí cụ tăng trưởng trước. The function lasts about 10 months and the Invisalign treatment lasts about 11 months. Điều trị với khí cụ tăng trưởng khoảng 10 tháng và sau đó là chỉnh nha với Invi khoảng 11 tháng. So for the first 10 months, we use the myo brace as the functional appliance to bring his canine to as close to class 1 as possible. Trong 10 tháng đầu tiên ấy, thì cô sử dụng cái khí cụ myo brace là cái khí cụ để thay đổi cái tăng trưởng và cố gắng để đưa cái răng nanh về cái vị trí như bình thường. So the case was changed from a challenging case to a moderate malocclusion, and now we can tackle it with Invisalign with ease. Và mình thấy là nó nhờ mà sử dụng cái myo brace mà cái ca ấy, nó từ cái ca rất là khó đó trở thành cái ca ở mức độ trung bình, và bây giờ mình có thể sử dụng Invi được. And this is the changes in his arch form. Đây là cái sự thay đổi của cung răng trong quá trình điều trị. Even with his arch, even with the myo brace, we're not able to change the ovoid arch form into a nice U shape. However, with the use of the Invisalign later in his treatment, we're able to change his arch form into a nice U shape. Ở đây mình có thể để nhìn thấy là mặc dù mà mình đã sử dụng cái khí cụ myo brace nhưng mà cái hàm trên ban đầu nó rất là hẹp hình chữ V ạ. Nó không hề thay đổi gì trong suốt cái thời gian mà mình sử dụng cái khí cụ chức năng hết. Nhưng mà sau khi Invi thì cái cung hàm nó đã được mở rộng hơn và có cái hình chữ U rất là rộng và đẹp. And this is the changes in the amount of overjet after the functional appliance. Đây là sự thay đổi về cái độ cắn chìa sau khi mình dùng khí cụ chức năng. So you can see that this change was tremendous. And with this change, we don't have to give him extractions to finish the correction of the AP deficiency after the treatment of the myo brace. Vậy sau khi mình dùng khí cụ chức năng xong, cái lượng cắn chìa nó đã giảm đi nhiều. Do đó cái ca này nó không cần phải bị nhổ răng nữa. This is his change in his lateral profile. Okay, as you can see, his chin button grows a lot. Okay, he is a very favorable grower for his chin after the bite has been unlocked. Ở đây mình nhìn cái sự thay đổi mặt nghiêng ấy, là cái mặt nghiêng của bệnh nhân nó đã thay đổi rất là nhiều, cái cằm nó ra trước rất là nhiều. Thế sau khi mà mình mở khóa được cái hàm dưới thì cái tăng trưởng của bệnh nhân rất là tốt. And this is his lateral profile, as you have seen. Okay, we bring it more closer, and you can see the chin button. It's really nice. Đây là cái hình ảnh nhìn kỹ hơn về cái mặt nghiêng, mình thấy là cái cằm này nó đã ra trước rất là tốt. And this was just only like 1 year and 8 months. Như vậy là có 1 năm và 8 tháng thôi ạ, là mình đã đạt được cái kết quả này rồi. Okay,
And this is also another very severe class 2 patient with malformed mandible. And this is a much more severe case than the last boy. And his growth over the chin button is not as terrible as the last case. Và ở đây là một cái ca khác, thì cũng là một cái ca mà nó bị cái hàm dưới nó rất là kém phát triển, nhưng mà cái sự tăng trưởng của bệnh nhân nó không được thuận lợi bằng cái bệnh nhân mà mình vừa xem lúc trước. And during this time, it was after the launch of the MA that I started to use a lot of mandible advancement features, and I see a lot of good and great results in this type of cases. Lúc mà điều trị cho bệnh nhân này thì lúc đấy cái tính năng MA thì nó đã có mặt rồi, nên là từ cái lúc mà có tính năng MA thì tôi đã sử dụng nó rất là nhiều và nhận thấy là cái kết quả điều trị cũng rất là tốt. And let's take a look at his clean check with the MA appliance in position. Mình sẽ cùng xem cái clean check ạ. Và cái clean check này là có MA, nó khác với những clean check lúc trước mình xem. You can see that the pair of wings open up the bite and helps position the mandible in a more forward position. Mình có thể để ý có hai cái cánh gài ở hàm trên hàm dưới ở cả hai bên đó, và cái cánh này nó sẽ giúp mở khớp cắn và giúp giữ cái hàm dưới ở vị trí phía trước. So this is how the MA works. The MA is because MA is not the topic today, but we will discuss it a little bit. MA is consisted of three periods. One, it's known as the pre-MA phase. And then you go into the MA phase with the precision wings. And then the TB or the TG phase, which means the treatment goal or the final position after the wings are done with the treatment. So there are three phases for mandible advancement feature. Thì bây giờ thì mình sẽ cùng tìm hiểu một chút về cái cách hoạt động của cái nếu mà mình làm cái MA này. Thì đây không phải là chủ đề của ngày hôm nay, mình vẫn đi qua một chút. Thì nếu mà bác sĩ làm MA thì thường nó sẽ có 3 giai đoạn ạ. Giai đoạn đầu tiên là tiền MA, nó chưa có cái cánh gài. Sau đó thì đến một cái giai đoạn là có MA, nó sẽ có cái cánh gài để giữ cái hàm dưới ở phía trước, đúng không ạ? Thế sau đó đến đoạn cuối cùng mình sẽ có một cái giai đoạn là giai đoạn chuyển tiếp, tức là sau hết cái giai đoạn mà có MA hoạt động hiệu tích cực ấy, thì nó cái đây là cái giai đoạn mà gọi là nghỉ và ổn định. So with this precision wings in very severe deep bites, it helps open up the bite and allow the mandible, unlock the mandible to grow in a forward position so that it favors the mandibular growth. Thì mình ở đây mình có thể thấy là ở những cái hai cái cánh gài này ở những cái ca cắn sâu ấy, nó sẽ giúp mở khớp cắn, nó sẽ giúp mở khóa cái hàm dưới và đưa cái hàm dưới ra trước để giúp nó phát triển ra cái hướng phía trước. And this was only 6 months. The first time he came back for a follow-up appointment after we delivered him the first few aligners. And we took a photo for him. And you can see the tremendous change in the amount of overjet after the Invisalign aligners are removed. Ở đây đây là cái hình ảnh chụp theo dõi của bệnh nhân sau 6 cái tháng bệnh nhân đeo khí cụ đấy. Thì mà bác sĩ phát cho bệnh nhân một loạt khay và bệnh nhân quay lại, thì đây là cái lúc mà quay lại và mình chụp ảnh lại, thì mình có thể nhìn ở dưới cùng đấy chính là cái sự thay đổi của cái độ cắn chìa. Tức là chỉ đeo cái cụ mà cái cắn chìa nó đã giảm rất là nhiều, rất là hiệu quả. And over the years, the MA appliance had evolved into a very strong feature. This was one of the early features without the reinforced inset. Nowadays, the MA are supplied with a reinforced inset. They have two plastic inside, okay, in which the material is of stronger origin, and it tends to hold the mandible in a more stabilized forward position. Thì đây là cái khí cụ đời đầu tiên mà cô dùng ạ. Thì cái khí cụ này là hồi đấy nó vẫn còn chưa được tốt như bây giờ, nó hơi yếu. Còn hiện tại ở thời điểm hiện tại thì cái khí cụ cái chỗ cánh gài cái tính năng ấy nó đã được gia cố, nó có thêm cái phần nhựa ở phía trong ấy, làm cho nó cứng chắc hơn, và nhờ vậy mà nó có thể giữ hàm dưới ở cái vị trí mà nó ổn định hơn. Okay, so this is the changes in the amount of overjet, as you can see. Okay, it's rather great. Tremendous. This was like more than 10. Okay, and this is like 4 or 5, and this is like 2.
Ở đây là cái sự thay đổi về cái cắn chìa, mình có thể nhìn thấy ạ, nó thay đổi cực kỳ là nhiều đúng không ạ? Cái ban đầu nó phải cắn chìa phải trên 10 mm, và sau đó thì ở đoạn giữa này nó chắc còn khoảng 4 đến 5 mm, và đoạn cuối chắc khoảng 2 mm thôi. And this is him before and after of the cephalometric. You can see the changes of the overjet was more than 7. Đây là cái hình ảnh thay đổi trước và sau điều trị bệnh nhân. Mình nhìn cái phim xếp mình sẽ thấy được cái chênh lệch về cái độ cắn chìa ấy ạ, nó giảm đi rất là nhiều rồi. So that was really interesting with this case. With only just 6 months with the MA appliance, we're able to change his overjet this amount. Như vậy là chỉ có 6 tháng thôi ạ, mình đã có thể là cải thiện cái cắn chìa của bệnh nhân rất là nhiều. Okay, so for the next case, it's a boy with crowding that comes into the clinic. It's rather similar to the first case, but I want to share it here because he also uses the MA to fix his class 2. Ở đây là một cái cậu bé khác ạ, đến và cũng có vấn đề là bị chen trúc răng, tương tự như cái. So you have a better overview of what the MA is. So the patient is a 12-year-old male with crowding on the upper arch, debikes, and in his mixed dentition. We have 2 sets of aligners for him. For the first step is known as the pre-MA phase, because we don't have enough posterior support to ask for the MA appliance to be fabricated in the first set of aligners. So for the first set of aligners, we just purely do leveling alignment until the eruption of 2.5, and then we are able to request for the MA appliance to be fabricated on the second set of aligners. Ở đây bệnh nhân này là bệnh nhân nam 12 tuổi ạ, đến với tình trạng là chen trúc cắn sâu và cái hàm răng hỗn hợp, thì bệnh nhân này phải làm 2 lượt ạ. Lượt khay đầu tiên là cái lượt mà không có MA. Tại sao lại thế ạ? Bởi vì mình nhìn thấy ở đây là bệnh nhân này ở hàm trên nó thiếu rất là nhiều răng. Cái chỗ răng hàm khi mà nó không đủ thì người ta không cung cấp cái tính năng MA cho mình. Do đó cái lượt đầu thì mình chỉ có làm đều là phẳng long hàm thôi. Sau đó thì đến lượt thứ 2, sau khi cái răng 2 năm nó đã mọc ra rồi ấy, thì lúc đấy mình mới yêu cầu thì họ mới đặt cái tính năng MA cho mình. And this is his panoramic. We can see that there's a topic eruption of 1.3 and 2.5. The space is not adequate for the eruption of these 2 teeth. Ở đây là phim pano rồi, mình thấy có cái răng 1.3 và răng 2.5 thì nó đang bị mọc ngầm và không đủ khoảng cho hai cái răng này. So for the first set of aligners, we create enough space for those ectopic erupted teeth, and we wait for the chance to put MA on. Như vậy là cái lượt đầu thì mình mở đủ khoảng cho hai cái răng này nó xuống, sau đó thì mình chờ nó mọc ra rồi mình sẽ làm MA. And the second set of aligner only takes about 11 months with the MA appliance. Lượt khay thứ 2 nó có 11 tháng thôi ạ, với cái tính năng MA. Okay, the changes in the arch form, as you can see, it's really nice. No elastics, only attachment and aligners. Đây là cái sự thay đổi ạ. Hết cái lượt khay đầu tiên thì có 10 tháng mình làm đều nong hàm, không có bệnh nhân không hề có đeo chun nữa, chỉ đeo mỗi khay thôi ạ. This is the changes in the overjet and overbite and the upper arch and lower arch. Đây là cái sự thay đổi của hàm trên, hàm dưới cũng như là cái cắn chùm và cái cắn chìa ấy ạ. See how much expansion was done on the upper arch and lower arch. Mình xem cái lượng là mình đã nong rất là nhiều cả hai hàm luôn. This is the changes of his lateral profile. Notice the chin button, okay, the growth over the chin button. Đây là cái thay đổi về mặt nghiêng, mình thấy cái cằm nó cũng có phát triển ra trước một chút. Okay, this is his panoramic before and after. The ectopic erupted teeth are nicely aligned after the treatment. Đây là cái phim pano trước và sau, mình thấy hai cái răng mà ban đầu nó mọc ngầm, nó đã mọc ra rất là đẹp thẳng. So for Invisalign, it's very ideal for the correction of ectopic eruptions together with the eruption compensations that we have discussed earlier in the first case. Như vậy mình có thể thấy là cái Invi nó cũng hoạt động rất là tốt ở trong những cái ca mà có cái răng mọc ngầm, và mình có thể lợi dụng cái tính năng mà bù trừ mọc răng mà lúc đấy mình đã nói từ đầu.
this is changes of the cephalometric, and we did a superimposition for him. Đây là cái sự thay đổi trên phim xét mà mình có làm cái chồng hình. Bác sĩ có làm chồng hình cho bệnh nhân này. And after the superimposition with the mandibular advancement, we can see that there is a very great amount of downward and forward mandibular growth in the kid, in the boy. Mình thấy là trên cái hình ảnh chồng phim này, mình thấy là cái hàm dưới nó đã tăng trưởng ra trước và cũng như là xuống dưới ở cái bệnh nhân này. If you're interested, this case is published in the 5-paper series of the Invisalign, and is also in the gallery of treatment 1042. You can check it out. I just put the QR code here so you can take a photo, and there will be a very detailed instructions on how I tackle this case with Invisalign and the mandibular advancement and the eruption compensation as well. Cái ca này đã được xuất bản ở trên cái tạp chí về điều trị Invisalign ạ. Ở đây cô có để cái QR code ở trên màn hình, các bác sĩ có thể scan để lấy được cái bài báo này. Ngoài ra thì cái ca này cũng đã được up ở trên Invisalign Global Gallery và cái mã số của ca này là 1042. So with the launch or the introduction of the mandibular advancement, there is a paradigm shift for me. Okay, I used to use a lot of activators back in the old days because I was trained with the activator appliance for the functional treatment. However, I no longer use the activator anymore, and mandibular advancement or MA is my best choice for functional treatment nowadays. Thì ở đây đã có cái sự thay đổi về cái chiến lược điều trị của tôi ạ. Ngày xưa thì tôi đã dùng rất là nhiều cái khí cụ truyền thống ấy ạ. Và bởi vì là lúc ở trong trường đại học thì tôi được đào tạo với cái khí cụ này, nhưng mà sau khi mà cái tính năng MA nó ra đời thì tôi đã chuyển sang dùng cái tính năng này bởi vì là nó hoạt động rất là tốt và nó rất là thuận tiện, nên bây giờ hầu hết các bệnh nhân của tôi đều phải dùng tính năng MA. And to sum up for this section on tips for class 2 treatment options before we go into non-growing patients are as follows. So you can take advantage of the teen features when you're treating adolescents. That allows us to start the treatment early during the mixed dentition without having to wait for all the teeth to be erupted. And the thickness of the plastic is a very good feature that serves as a biplate, which favors the mandibular growth. And together with the eruption tabs, eruption compensation power ridges are really great for proclination. Thì ở đây là những cái bí kíp để điều trị những cái bệnh nhân mà loại 2 đang tăng trưởng. Mình sẽ đi qua cái phần này trước khi mình chuyển sang cái phần mà điều trị bệnh nhân mà người lớn. Thì đầu tiên ấy, là mình hãy có tận dụng hết những cái tính năng mà dành cho tuổi teen mà Hải đã cung cấp cho mình. Đó là cái tính năng mà khoảng bù trừ mọc răng ấy, eruption compensation và eruption tab. Thì khi mà lợi dụng những cái tính năng này thì mình không phải chờ đợi ạ, mình có thể bắt đầu điều trị ngay, mình không phải chờ đợi cái răng ấy nó mọc hết. Và cái thứ hai ạ là cái khay nó như là một cái máng nâng khớp và nó sẽ mở khớp, và do đó thì nó cũng sẽ kích thích cái sự tăng trưởng thuận lợi của cái hàm dưới. Và cuối cùng là cái việc là mình sử dụng những cái tính năng mà giữ khỏa bù trừ mọc răng, rồi những cái tính năng như power ridge thì nó rất là hữu ích cho mình trong cái trường hợp mình cần phải ngả cái răng ra. Growth modification or functional appliance treatment in excessive overjet should be taken under consideration, because during this stage, we're able to decrease the possibility of extraction or surgery in very challenging cases. And it allows the promotion of favorable mandibular growth and helps decrease mouth breathing, which is more healthier for the patient and harmonizes the muscle tone. Và cái việc mà mình điều trị can thiệp vào cái tăng trưởng và dùng các cái khí cụ mà chức năng ấy, thì trong những cái ca mà có cái độ cắn chìa rất là lớn thì cần được các bác sĩ cân nhắc, bởi vì là ở cái độ tuổi mà bệnh nhân đang tăng trưởng thì nếu mà mình can thiệp đúng, mình có thể giảm cái nguy cơ bệnh nhân sẽ phải nhổ răng hay là bệnh nhân sẽ phải phẫu thuật sau này, và nó cũng giúp kích thích cái hàm dưới nó phát triển thuận lợi, và nó cũng even though extrusion is the least predictable movement with Invisalign or with the clear aligners, however, the posterior extrusion in kids is very stable and very predictable. Và một cái cuối cùng ấy, là cái chuyển động chồi răng thì không phải là cái chuyển động thế mạnh của khay Invisalign nói riêng
hay là tất cả các cái khay trong suốt nói chung. Tuy nhiên là nếu mà mình cần làm chồi răng ở những cái răng mà bệnh nhân mà đang tăng trưởng, cái này nó lại là một chuyển động mà rất là ổn định. So for the next section, we are going into adult treatment with overjet between 4 to 6 millimeter first. Bây giờ mình sẽ chuyển sang cái phần điều trị cho bệnh nhân người lớn. Thì đầu tiên mình sẽ xem một cái bệnh nhân mà có cắn chìa từ 4 đến 6 mm. Today, I'll be sharing a lot of cases. I have a lot of materials to share. I know you may have questions regarding each and one of the cases. If you can type in the Q&A, and we are going to try to answer most of the questions at the end of the session. Hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ rất là nhiều ca ấy, và các bác sĩ có thể có cái thắc mắc cho riêng từng những cái ca riêng đơn lẻ, thì mọi người có thể đặt câu hỏi vào cái phần mà Q&A ạ. Và đến phần cuối cùng mình sẽ có một cái phần là giải đáp trả lời câu hỏi. So this is the adult girl that comes in with a large overjet. This is her before and after the treatment. And we only use plastic and elastic for her treatment. Đây là một cái bệnh nhân nữ người lớn, và đến điều trị thì mình thấy là cái ban đầu có cái cắn chìa rất là lớn, và bệnh nhân này điều trị dùng khay trong suốt cộng thêm chun liên hàm. She is about in her early adulthood with a class 2-1 malocclusion accompanied with large overjet. There was only one set of aligners for her with 55 aligners on the upper lower arch. Ở đây là bệnh nhân ở cái độ tuổi người lớn nhưng vẫn còn trẻ, có hơn khoảng gần 21 tuổi. Bệnh nhân có cái khớp cắn loại 2 tiểu loại 1 cắn chìa lớn và chỉ làm một lượt khay duy nhất, và với 55 khay cho hàm trên và 10 khay cho hàm dưới. So you can see that we have a canine class 2 and molar class 2 to start with on the right and on the left. The bite is about rather deep, okay, and we have a taper arch form on the upper arch and the lower arch. Ở đây mình nhìn thấy là bệnh nhân có loại 2 cả răng nanh cả răng hàm, và có cái cắn sâu trung bình, và mình thấy là cái cung hàm nó hơi nhọn, hơi hẹp. Okay, so this is her before and after the treatment. The protocol we adopted for her was upper anterior intrusion over the upper incisors because I think she is a little bit gummy, lower anterior intrusion, and followed by upper retraction. The staging was segmental on the upper because the overjet was big. We want to create space for anterior retraction and simultaneous movement on the lower arch. Cái kế hoạch điều trị cho bệnh nhân là tôi đánh lún cái răng cửa hàm trên, thì bệnh nhân này cười hơi hở lợi, và có đánh lún cả răng cửa hàm dưới và có kéo lùi cái hàm trên. Thì cái staging, cái phân đoạn dịch chuyển thì hàm trên nó là cái di xa tuần tự, bởi vì mình cần cái chỗ để mình kéo lùi cái răng cửa vào, còn ở hàm dưới thì nó là di chuyển đồng thời tất cả các cái răng cùng lúc. And class 2 elastics was designed for her, okay, from upper 3 to lower 6. Bệnh nhân có phải đeo chun loại 2 và từ răng nanh hàm trên tới răng 6 hàm dưới. The total treatment time was 1 year and 7 months. Tổng thời gian điều trị là 1 năm 7 tháng. So we'll take a look at what intrusion really means in Invisalign, okay? So on the upper arch, we adopted upper intrusion for the patient. And by intrusion, there are 2 types of intrusion. One is called relative intrusion and the other is true intrusion. Ở đây là mình thấy là cái lượng mà chồng hình nó cho mình xem cái lượng mà mình cần đánh lún cho cả hai hàm ấy ạ. Thì ở hàm trên thì mình thấy cần đánh lún khá là nhiều. Và khi mà nói đến đánh lún thì nó có 2 kiểu đánh lún, là đánh lún tương đối và đánh lún tuyệt đối ạ. By utilizing relative intrusion in aligners, it is more predictable. And by relative intrusion, we are usually referring to lingual root torque. So if you intrude, it's usually lingual root torque. Và nếu mà mình làm cái đánh lún tương đối với khay ấy, thì đấy là một cái chuyển động mà nó rất là cái tiên lượng kiểm soát rất là tốt. Và khi mà mình nói đến đánh lún tương đối thì nó thường đồng nghĩa với việc là mình làm cái lingual root torque ạ, chỉnh cái chân vào phía trong. And for a stable finish, usually we want the upper and lower incisors to be at 110 to 130 degrees for increased
long-term stability. And with intrusion, it also facilitated by opening during retraction. It will not tend to dump the anterior incisors and induce posterior open bite. Và ở đây thì nếu mà mình muốn kết thúc một cái ca nó ổn định thì thông thường là mình sẽ kết thúc với cái góc liên răng cửa nó khoảng tầm 130 độ để đảm bảo cái sự ổn định, và mình cần phải đánh lún vùng răng cửa để đến cái lúc mà mình kéo lùi là nó không bị sập cái răng cửa lại, gây ra cái điểm chạm sớm ở phía trước và cái cắn hở ở phía sau. Okay, so some of the treatment modalities for intrusion are as follows. So when do you need to do upper intrusion? Upper intrusion are usually indicated in cases in which you have smile arch issues, you have gingival contour issues, or any areas with gummy smile problems, and any patient with a short upper lip length. And in areas with lower intrusion is usually indicated in upright lower incisors or in very exaggerated curve of speech, a curve of speech in which we want to flatten the curve of speech and give a stable posterior interdigitation. Ở đây thì đây là các cái lựa chọn điều trị cho cái việc đánh lún. Đối với răng cửa trên thì mình sẽ đánh lún khi nào ạ? Khi mà mình có cái vấn đề về đường cười, đúng không ạ? Là có thể là hai bên nó có cái vấn đề gì đó. Cái thứ hai là mình có cái vấn đề về đường viền lợi ạ, hoặc là bệnh nhân bị cười hở lợi, hoặc là bệnh nhân mà có cái môi trên nó quá là ngắn. Còn đối với hàm dưới thì mình sẽ thường đánh lún với trên những cái răng cửa mà cái trục nó tương đối là thẳng, và ở trong cái trường hợp mà có cái đường cong spi rất là sâu, đường cong spi nó rất là rõ thì mình cũng cần đánh lún để làm phẳng đường cong spi. So segmental distalization, because I know that today we have both Invisalign providers and non-providers. I just want to mention that segmental distalization is very powerful once you know how to control it with the plastic as your system. Và ở đây thì buổi hôm nay mình có cả những cái bác sĩ mà đã làm Invisalign rồi, và có cả những cái bác sĩ thì chưa từng điều trị Invisalign, thì cô muốn chia sẻ là với cái hàm trên ở bệnh nhân này thì mình làm di sao tuần tự, và di sao tuần tự với Invisalign là một cái công cụ nó rất là mạnh, và cái cách để đạt được hiệu quả là mình phải biết kiểm soát cái răng trong cái quá trình di xa, sử dụng cái khí cụ ở đây là cái khay Invisalign. You will never experience the happiness that with the spaces you created with Invisalign. Because in the old days in which you use a lot of brackets, this is impossible, okay? It's not possible to just distalize any molars without the help of tats. However, with Invisalign, we're able to do distalization and create space without tats. Nếu các bác sĩ chỉ đang điều trị mỗi mắc cài thôi mà chưa từng điều trị Invi thì bác sĩ sẽ không thể nào kiểu được trải nghiệm cái niềm vui của việc mình di xa theo cái kiểu này. Nó sẽ tách những cái khe ở phía sau, bởi vì là trên mắc cài thì mình biết là mình muốn di xa mình phải cắm vít, xong mình sẽ kéo cả khối ra sau. Nhưng mà với Invi thì mình có thể làm, mình sẽ đẩy từng cái răng ra một, và mình sẽ tạo ra những cái khoảng này ở trên cung hàm, từ từ nó sẽ đẩy cái răng ra đằng sau. So this is the mechanics for the patient, very easy mechanics. Just upper segmental distalization plus class 2 elastics, and we're able to finish the case in 1 year and 7 months. Thì cái cơ chế của cái ca điều trị này nó rất là đơn giản, đó là mình di xa hàm trên tuần tự và sử dụng thêm cái chun loại 2 để hỗ trợ, và cái ca này thì nó kết thúc trong vòng 1 năm 7 tháng. And this is the protocol for using class 2 elastics in my cases. I love the bottom cutout with buttons, okay, mounted onto the tooth for elastic wear. Thì đây là cái cách mà tôi làm di xa tuần tự. Cái cách tôi làm là tôi thích dùng button, cả hàm răng nanh trên và cả răng sáu dưới đều gắn button, và bệnh nhân sẽ kéo chun. In this way, it doesn't weaken the wear of the aligner in position, and the aligners tend to be more stable in the mouth to perform other treatments necessary in the dentition. So it doesn't interfere with the elastic wear. Thì với cái cách mà mình dùng button của cả hai hàm như thế này thì tôi thích làm như thế này, bởi vì là nó sẽ làm cho cái khay ở trên miệng nó sẽ rất là ổn định, và cái việc kéo chun này nó không bị cản trở hay nó không ảnh hưởng gì đến những cái chuyển động khác mà do khay nó tạo ra cả. And this is the upper and lower arch changes for the patient. Very nice and very good interdigitation at the end of the treatment.
Đây là sự thay đổi của hàm trên và hàm dưới, cũng như là cái sự thay đổi của cái vùng phía trước ấy, trong cái quá trình mà mình điều trị. This is her changes in the cephalometric at the before and at the end of the treatment. Đây là cái hình ảnh thay đổi mặt nghiêng cũng như là phim xét đúng không ạ, trước và sau điều trị. Can you see the changes in the upper and lower inclination after the use of the elastics? There's no tipping and there's no dumping of the upper incisors. Ở đây mình có thể nhìn thấy là cái sự thay đổi của cái răng cửa ấy ạ. Cái răng cửa nó không bị đổ và nó cũng không bị trồi ấy, trong cái khi mà mình phải đeo chun lên hàm. So next time you have a young adult with a class 2 overbite, overjet of about 4 to 6, tackle it with non-extraction first, and you will see the wonders of the Invisalign system with the segmental distalization protocol. Sau nếu mà bác sĩ mà có cái bệnh nhân mà kiểu ở người tuổi thì là người lớn nhưng mà vẫn còn trẻ và cái độ cắn chiều mình không quá lớn, nó khoảng 4 đến 6 mm thôi, thì bác sĩ hãy thử điều trị không nhổ răng bằng cái di sao tuần tự, thì bác sĩ sẽ thấy nó rất là hiệu quả. Okay. So for the next case, we'll be talking about the G4 innovation. Cái ca tiếp theo thì mình sẽ nói đến cái G4 cái gói tính. Okay. So this is a middle-aged man that comes in with a smile that he doesn't like, and he wants to change his smile because he's the boss of his company, and he thinks that with the smile that he has initially, it doesn't appeal to a lot of his staff. So he wants to make a change and he wants to look young. So we had aligners and the G4 features for him. Đây là một cái bệnh nhân nam tuổi trung niên ấy. Bệnh nhân này là lãnh đạo ở một cái công ty, và bệnh nhân đến và than phiền là cái nụ cười nó không được đẹp, và ông ấy nghĩ là ngoại hình của mình nó không được đẹp để đủ để đẹp để là cho nhân viên ở dưới quyền mình nhìn. Và với bệnh nhân này thì có điều trị Invisalign và sử dụng cái tính năng của cái gói G4 ạ. And this is him. He's around 48 years old. Presently, they came in with a deep bite condition, low mandible plane angle, with space deficiency on the upper anterior and lower anterior. There's some crowns here and there. We had 2 sets of aligners for him, and we used the 10-day protocol on the first set of aligners and 7-day protocol on the second set of aligners. Thì đây là một bệnh nhân nam 48 tuổi và mình thấy là có cái cắn sâu rất là nặng. Cái góc mặt phẳng hàm dưới nó nhỏ và thiếu khoảng ở vùng răng cửa cả hàm trên và hàm dưới. Thì bệnh nhân này đã phải làm 2 lượt khay, lượt đầu 39, lượt sau cũng là 39. Và cái lượt đầu tiên thì thay khay 10 ngày một lần, nhưng lượt 2 là 7 ngày một lần. And we use arch expansion on the upper arch and simultaneous anterior intrusion to flatten the curve of speed to correct his case. This is his before and after. The total treatment time was 1 year and 10 months. And we utilized the G5 innovation. Oh, I think I mentioned it wrong. It was the G5. The G5 innovation was the feature with the bite ramps on the upper lingual for bite opening. Thì ở đây hàm trên mình thấy là mình có nong hàm ạ, còn hàm dưới thì mình cũng nong hàm làm đều và mình có đánh lún tất cả các cái răng cửa hàm dưới đồng thời. Và cái hình bên trên là hình trước điều trị, hình bên dưới là hình sau điều trị ạ. Ở đây mà lúc nãy cô có nói nhầm một tí ạ, cái ca này là dùng các cái tính năng của cái gói G5 ạ, là các cái tính năng dành cho cái ca cắn sâu. And this is him initial to the progress of additional aligners. You can see that the bite is elevated nicely in the center with aligners on, with the bite ramp in the lingual of the upper incisors. And after, before we go in for additional aligner, this is his bite, okay? Before we do the scan for him for the AA. Đây là cái hình ảnh thay đổi của bệnh nhân trong cái quá trình điều trị. Hình đầu tiên ạ, hình trên cùng là đầu tiên. Ở giữa là cái thời điểm khoảng 10 tháng thì mình thấy khi mà bệnh nhân đeo khay, bệnh nhân cắn lại nhờ cái bite ramp, cái khớp nó đã được nâng và mở ra rất là nhiều răng cửa. Còn cái hình ở dưới cùng là cái hình ảnh mà ngay trước khi mà mình làm cái lượt khay tinh chỉnh. Đây là cái thời điểm mà mình scan lại để làm cái lượt khay tiếp theo. Lúc này là 1 năm 4 tháng. So we utilize the G5 innovation with bite ramps on lingual inside on the lingual of upper incisors that leads to a posterior disocclusion
and help with the decrowding on the upper and lower arch. Thì mình có thể thấy ở cái hình ở chính giữa ấy, là bệnh nhân đang cắn lại trên cái biram ấy. Biram là một cái tính năng nằm ở trong cái gói G5, nó là cái nâng khớp ở mặt trong của cái răng cửa hàm trên, và khi mà có cái nâng khớp này bệnh nhân cắn lại thì nó sẽ giúp mở khớp ở vùng răng hàm. You can see that with the biram, it's on the lingual of the upper lingual incisors. It will help elevate the bite. Ở đây mình sẽ nhìn rõ hơn cái phần xanh xanh ở mặt trong các cái răng cửa hàm trên chính là cái biram. Khi bệnh nhân cắn trên cái biram này nó sẽ giúp nâng cái khớp. Okay, this is the changes in the upper and lower arch. Đây là sự thay đổi của cung hàm trên và hàm dưới. The crowding has been resolved and alleviated. Và mình thấy là đã giải quyết được cái vấn đề chen chúc răng của bệnh nhân rồi. Okay, this is after the additional aligners. The progress, you can see that after the first set of aligners, the canine is still class 2 on the left buccal, okay, because the wisdom teeth is still there. He doesn't want to wear elastics, and he only wears his aligners because for male in their middle age, you know, they are rather you are not able to control them. You know, they have a lot of issues of wearing, you know, long time. So he just wears aligners at night. So we advise him to pull out the wisdom teeth so that we are able to correct the class 2 on the left. Thì ở đây mình thấy là cái hình ảnh này là mình thấy bên trái nó vẫn đang khớp cắn loại 2 và bệnh nhân không nhổ cái răng 28. Bệnh nhân này, bệnh nhân nam mà nhiều tuổi ấy, họ rất là kém hợp tác với điều trị cái bệnh nhân này, thậm chí là chỉ có đeo khay ở ban đêm lúc mà đi ngủ ấy ạ. Và bệnh nhân nhất định là không chịu đeo chun. Do đó thì với những cái bệnh nhân này thì phòng khám thì cũng đã tư vấn bệnh nhân là nhổ răng khôn để xử lý, nhưng mà cũng rất là khó để thuyết phục bệnh nhân. So you can see that after another 4 months, we are able to finish him with not finish, but we are able to bring his class 2 malocclusion into a more class 1 position, and we are able to finish him nicely after 2 years with solid intradentation on the posterior right and posterior left. Mình thấy là từ cái lượt bắt đầu lúc mà mình làm cái lượt tinh chỉnh đến lúc sau đó kết thúc hẳn khoảng 4 tháng sau. Nhưng mà với cái lùng, this is the changes in the upper arch. Đây là sự thay đổi ở hàm trên, hàm dưới. And the changes of the bite after the additional aligners. Và cái vùng thay đổi ở cái khớp cắn vùng răng cửa ấy, sau cái lượt mà tinh chỉnh. Okay. So as you can see, he has very height on the lower incisors. So no matter how fit or how great the wrapping that we put on the lower arch, there are still some to try to fix. So as you can see, the 4-1 is still a little bit intruded. So we utilize and use local braces for the final finishing and detailing. Ở đây các bác sĩ có Recording in progress. At the end of the treatment. Okay, the bite is elevated, the deep bite is resolved. Mình có thể nhìn thấy là cái mặt nghiêng nó hài hòa hơn, cái cắn sâu nó đã được giải. And some features for deep bite correction. Và ở đây nó được ra đời vào năm 2014. Đây là cái gói mà chuyên để điều trị cắn sâu. Nó có các cái tính năng cho cắn sâu mà mình có thể nhìn thấy frame đấy ạ. So some of the comprehensive features dedicated to deep bite treatment are as follows. There is the pressure area, the deep bite, and the precision bite ramp. Đây là một số những cái tính năng mà mình có thể thấy nó nằm ở trong cái gói G5 này. Thì đầu tiên là cái vùng tạo lực ở mặt trong của răng cửa. Cái thứ hai là các cái attachment chuyên cho hỗ trợ cắn sâu, và cuối cùng là cái bite ramp.
Recording in progress. Thì cái khoa học nằm ở đằng sau cái tính năng mà vùng tạo lực thì nó là như thế nào ạ? Thì nếu các bác sĩ nhìn cái hình bên trái là cái hình là nếu mà mình không có cái vùng tạo lực, vùng lõm trong của cái răng cửa và cứ thế là nó thấp xuống để tạo cái lực làm lún, thì mình sẽ thấy là cuối cùng cái kết quả mà cái răng nó nhận được là một cái lực nó không phải là thẳng đúng theo cái trục của cái răng, mà lực này nó đi ngoài cái trục của răng và có xu hướng làm nghiêng răng. Khi mà mình kết hợp thêm vào cái vùng lõm tạo lực ở mặt trong thì nó định hướng, nó chỉnh lại hướng của cái lực làm lún, và lúc này cái lực đó nó sẽ đi thẳng được theo trục dọc của răng và làm cho cái răng này nó lún thực sự. And this is the pressure area that you can see from the aligners that you get back. There will actually be a pressure area. Okay, if you are very observing and checking the aligners carefully. Ở đây là cái hình ảnh mà cô chụp thật ở trên cái khay của bệnh nhân ấy, thì nó sẽ có hai cái điểm ở mặt trong ấy, ở cái phía bên trên nhỏ hơn thì nó là điểm lõm và tạo lực, thì nó là cái pressure point, còn ở bên dưới thì nó rộng hơn, nó thành một cái vùng ấy, nó là cái vùng tạo lực, thì nó là cái pressure area, nó sẽ rộng hơn điểm. Okay, and this is the optimized device attachment for anchorage and for premolar extrusion. For anchorage, there will be one attachment on the first premolar. For extrusion, there will be two optimized attachment on the first and on the second premolar. Thì mình có thể thấy cái tính năng thứ hai của cái gói G5 là các cái attachment chuyên cho cắn sâu. Thì nó có hai cái hiệu quả của cái attachment này. Đầu tiên là để neo chặn. Cái thứ hai là đồng thời nếu cần thì mình có thể làm trồi cái răng hàm nhỏ. Thì nếu mà chỉ để neo chặn thì mình thấy nó có cái loại mà chỉ nằm ở trên cái răng 4 thôi. Còn nếu mà định làm trồi ở răng 4, răng 5 mình thấy nó sẽ đặt ở trên cả răng 4, răng 5 đây. And the precision by ramp in which you have mentioned just now in the previous slides, it is a prominence on the lingual surface with the depth of up to 3 millimeters to accommodate the overjet, and is automatically adjusted to maintain the anterior contact throughout all stages of movement. And it's only available on the upper incisors. Ở đây mình đang xem cái hình ảnh của cái biram thông minh, thì như lúc nãy mình đã được nhắc đến ở phần trước thì cái biram này là cái phần mà cái khay nó sẽ nổi kéo dài ra ở mặt trong, mặt lưỡi của các cái răng cửa hàm trên, và nó sẽ được đặt tùy theo từng bệnh nhân và từng cái giai đoạn mà dịch chuyển và tương quan của hai hàm. Thì mình sẽ thấy là cái độ trước sau, cái kích thước theo chiều trước sau của cái biram này nó sẽ tối đa là 3 mm, và nó có thể thay đổi cái kích thước này tùy thuộc vào cái điểm tiếp xúc của răng cửa hàm trên và hàm dưới. So without the biram, in severe debite, we are not able to elevate or disocclude the posterior bite. With the precision biram in position, we are able to disocclude and allow, unwanted forces for decrowding. Thì mình có thể nhìn thấy là nếu mà không có cái biram lúc bệnh nhân cắn lại thì họ chỉ chạm vào trên răng hàm thôi. Còn nếu mà bệnh nhân có cái biram thì lúc họ cắn lại, do họ cắn trên cái biram nên cái vùng răng hàm này nó sẽ được nhả khớp, và nó sẽ tránh được những cái lực mà mình không mong muốn ở cái vùng răng phía sau. So this is the design for the severity of overjet. Anything less than 4 millimeter, we can put it on the lingual of 2 to 2. Anything more than 4, we put on the lingual of K9. Thì đây là cái hướng dẫn về cái cách đặt biram Thì lúc nãy như cô đã nói về cái độ dài trước tối đa của cái biram, thì đây cô có hướng dẫn là nếu cái cắn chìa nó dưới 4 mm thì mình có thể đặt biram trên răng cửa. Nhưng trong trường hợp mà cắn chìa nó quá là lớn, nó trên 4 mm thì mình có thể đặt sang cái răng nanh. How about anything more than 7? We can design the attachment to put on the occlusal surface of the molars, either on the upper or lower molars for this occlusion. Thế bây giờ nếu mình có một cái bệnh nhân mà cắn chìa cực kỳ lớn thì sao? Ví dụ hơn 7 mm thì mình làm thế nào ạ? Thì lúc này mình có thể làm cái nâng khớp, nhưng nó sẽ nằm ở trên mặt nhai của răng hàm. Thì có thể là hàm trên hoặc hàm dưới là tùy bác sĩ. Cái này nó sẽ gồ lên ở trên mặt nhai và giúp nhả khớp. Okay, so with the power ridge, it induces intrusion and tipping by changing the shape of the material to produce torque. Thì đây là cái tính năng power ridge.
thì nó sẽ còn là cái vùng lõm ở trên khay, thay đổi cái hình dạng của khay và tạo ra cái lingual root tọt ở trên cái răng. You quite often see this with together with the lingual biramp. Mình có thể nhìn thấy là một bệnh nhân có thể có cái pouch ridge ở mặt ngoài và cái biramp ở mặt trong. Okay, so for the next case, we are going into a non-extraction, not non-extraction, going into non-growing or adult patients with severe overjet tackled with extractions. Và ở đây mình sẽ xem một bệnh nhân tiếp theo, bệnh nhân người lớn có cắn chìa rất là lớn trên 7 mm và mình phải giải quyết bằng cách nhổ răng. This is my first Invisalign case after I got accredited or I got certified in 2009. I believe, and the protocol we used for her was the plastic and the elastics. Đây là cái ca đầu tiên mà cô nhận đấy ạ, cái ca điều trị Invisalign đầu tiên mà cô nhận sau khi cô được cấp chứng chỉ, chắc là khoảng năm 2009. Thì cái ca này thì dùng Invisalign cộng với chun. So she was in her 26 of year age, presented with class 2, large overjet and deep bite. We have 3 sets of aligners for him and we tackle it with the 14-day protocol. Đây là một cái ca bệnh nhân nữ gần 27 tuổi, bệnh nhân khớp cắn loại 2, có cái cắn chìa rất là lớn và cắn sâu. Thì bệnh nhân này cũng làm 2 lượt khay, lượt đầu 62, lượt 2 18 khay và bệnh nhân thay khay 2 tuần một lần. We can see that initially she's presented with a class 2 canine and class 2 molar. And so we treatment plan to bring the upper anterior more. So we decide to extract only the upper 4 and no extraction on the lower 7. And her 3-6 was missing when she was young. So 3-7 was tipped and the 3-8 is still intact. Ở đây mình có nhìn trong miệng thì mình thấy là bệnh nhân có răng nanh và răng hàm đều là loại 2, cái cắn chìa nó rất là lớn và mình muốn kéo lùi cái răng cửa vào nên là cô quyết định là nhổ 2 cái răng 4 hàm trên. Ở hàm dưới thì bệnh nhân đã bị mất cái răng 36 từ sớm rồi, từ khi còn rất là trẻ. Răng 37 nó đã bị đổ gần, còn cái răng 38 thì nó đang còn nguyên vẹn. Okay, so this is her before and after the treatment. And since it was my first case, I used a lot of aligners for her. And the total treatment time was 3 years and 2 months. But I was quite happy because the angulation at the end or the position of the premolar and the molar are in good parallelism at the end of the treatment. Và ở đây thì đây là cái bệnh nhân đầu tiên mà cô làm Invisalign luôn, cái thời xa xưa rồi và nó làm rất là nhiều khay. Em xin lỗi em đọc nhầm cái số khay đấy ạ. Và cái tổng thời gian điều trị của bệnh nhân này là tận 3 năm và 2 tháng. I designed a reciprocal retraction for her. That means anterior retraction followed by posterior mesialization at the same time to correct her class 2 canine relationship. Để cái tương quan răng nanh loại 2 thì cô quyết định là làm neo chặn tương hỗ. Mình kéo lùi răng cửa nên đồng thời di gần răng hàm nữa. And this is her progress within 11 months. You can see the extraction space are nicely closed, okay, with good angulation of the canine and the second premolar. Đây là cái hình ảnh mà lúc 11 tháng hình dưới cùng ạ, thì mọi người có thể thấy là cái khoảng đóng nhổ răng nó được đóng khá là tốt. Cái trục của răng nanh và cái răng hàm nhỏ cũng tương đối là tốt. And this is her after the additional aligners. The bite has been opened up a bit, but during the early days, the bite opening mechanics in Invisalign is not as powerful as today. Thì ở đây mình thấy là lúc mà kết thúc ạ thì cái khớp cắn có vẻ hơi sâu, nhưng mà cái ngày xa xưa thì các cái tính năng để chỉnh cái cắn sâu nó không được tốt như bây giờ. This is the changes in the upper arch form. Đây là sự thay đổi cái dạng cung răng. And this the changes after the additional aligners. Đây là những cái sau những lượt khay tinh chỉnh. Okay. Because it was my first case, I was worried about the attachment design or anything, about Invisalign. I was new and
I am not really quite acquainted with the system. And there's one thing that I want to mention now is this 3/6. In the CleanCheck, there was no attachment design for this tooth. So at the end, it's still, tipping. However, even without attachment, we are able to correct the tip and close the extraction space, even with some degree. Thì ở đây cái ca này là cái ca đầu tiên ấy, cái hồi xa xưa thì cô không có nhiều kinh nghiệm mà cũng không biết về cái cách làm thế nào để đặt attachment cho nó hiệu quả. Nên là cái lượt khai đầu tiên thậm chí cô không hề đặt attachment cho cái răng 36 và cũng không hề để ý là cái răng này đổ muốn dựng lại thì nó phải cần những cái hỗ trợ thêm. Nhưng mà cuối cùng đến lúc cuối cùng thì vẫn đóng được cái khoảng này và cũng cải thiện được cái trục của răng 37 một chút. Không được Even though it's not ideal, but it's acceptable. Không được lý tưởng nhưng mà cũng chấp nhận được. Okay, so this is the girl before and after the cephalometric changes, with a change of, look at the changes in the overjet. Okay, there is 8 mm decrease in the overjet. Thì mình xem cái mặt nghiêng và cái mặt ngoài thay đổi và cùng với cái phím xếp ấy, thì cái độ cắn chìa nó đã cải thiện rất là tốt, được khoảng 8 mm. 11 years ago, there was no power ridge. There was no biram. Biram and power ridge was introduced in 2014 and 2015. So, the control of the upper and incisal inclination during the early days are really all upright, which I don't favor a lot. But for nowadays, after we finish the case, the inclination of the upper and lower incisors, I like a lot. So this is the learning from my first Invisalign case that in which I have a lot of deep insight into. Thì cái thời xa xưa lúc mà mình nhớ là cô bắt đầu làm cái ca này là 2009. Cái thời điểm đấy nó chưa hề có các cái tính năng cắn sâu, rồi nó cũng không hề có cái tính năng power ridge. Những cái đó nó mới ra đời vào năm 2013, 2014 ấy. Thì cái lúc mà kết thúc thì cái trục của cái răng này hơi bị quặp, mình cũng không thích như thế. Tuy nhiên là nó cũng để lại cho mình những cái bài học, đúng không ạ? Kinh nghiệm để sau này thì mình sẽ có những cái rút kinh nghiệm ở những cái ca sau. The next case is also a very interesting case. It's an adult case in which I did upper 7 extraction, and I'll explain the reason behind. Cái ca tiếp theo rất là thú vị. Cái ca này cô nhổ răng 7 hàm trên và tí nữa cô sẽ giải thích cho mình lý do tại sao như thế. Okay, so the patient comes with a problem list of the following. She has class 1 on the left and class 2 on the right, with moderate crowding on the upper and lower anterior incisors. There's a midline shift and narrow arches on the upper and lower arch, big decay over 2/7. So that is one of the reasons that we plan to extract 2/7 at the end of the day, and impacted wisdom teeth. Thì đây là các cái vấn đề của bệnh nhân ạ. Bệnh nhân có khớp cắn loại 1 bên tay trái hay loại 2 bên tay phải. Có chen chúc ở mức độ trung bình là 2 hàm đường giữa thì lệch, cung hàm thì hẹp và có một cái lỗ sâu rất là lớn trên răng 27. Thì đây là cái phần nguyên nhân mà dẫn đến quyết định là nhổ cái răng 27. Ngoài ra thì các bệnh nó cũng đang ngầm chưa mọc ra. Okay, so this is her, and we can see the E-line. Her lips are in ideal position. The nasolabial angle is acute. Okay, so we want to do some anterior retraction. Thì mình có xem cái phân cái đường E-line thì cũng tương đối là ổn. Tuy nhiên là cái góc mũi môi nó hơi nhọn thì mình cũng muốn là kéo lùi răng cửa hàm trên một chút. This to begin with, in her in her late 20s, and with problems of crowding midline and big decay or upper second molar, we tackle her with extension, stabilization, and to upper 8 for upper 7 extraction. And there are two sets of aligners for her, and the total treatment time was 1 year and 8 months. Thì đây là cái tổng bệnh nhân là gần 30 tuổi và có cái vấn đề là chen chúc răng này, đường giữa thì lệch này, cái lỗ sâu lớn này. Thì cái kế hoạch điều trị của mình là nâng hàm Azisa, hàm trên ở bên tay phải và gallery, you can check it out, the details. So we extract, okay, the upper 7, and
hoping for the eruption of the upper 8. Ở đây mình có thể nhìn thấy á, là cái Okay. So we extract upper 7 and then we hope that upper 8 can erupt. So the treatment plan is to do expansion, distalization, IPR, proclination. And vậy là cái kế hoạch là mình mong muốn dùng răng 8 này và dùng cái răng 8 này thay răng 7. Okay. So proclination is very helpful as well in with the Invisalign system. Okay. And as you can see the before and after inclination of the lower incisors, with the proclination protocol, we are able to help with alleviating of the lower clogging because this is of expansion in which we are able to create space for resolution. Ở đây mình có thể để ý cái trục răng cửa của hàm răng cửa này ra ngoài, nó cũng giống như là nong hàm, nó là một cái cách để mình tạo khoảng để mình làm đều giải chen trúc và đồng thời là nó sẽ giúp mình giảm luôn cả cắn chìa nữa. Okay. And okay, this is cái clean check ở hàm. Utilize upper 8 substituting upper 7, you need to be patient. You need to allow until you include them into the Invisalign system. Thì khi mà mình đã dự định là dùng răng 8 theo răng 7 là mình phải kiên nhẫn nữa. Mình phải chờ sau khi mình nhổ răng 7 một thời gian cái răng 8 ngầm lên nó mới mọc ra được, thì mình mới có cái khay ôm vào cái răng 8 mới được. And close the space. Mình sẽ phải dùng attachment ấy để làm trồi cái răng 8 này và đóng cái khoảng nữa. So this is her progress before and after. Okay, so as you can see here, during the first set of aligners, we just decrowd and from doing some IPR and some expansion, and after we try to include the upper 8 into the alignment. Thì đây là cái hình ảnh mà tiến trình nhá. Thì hết cái lượt khay đầu tiên thì mình chủ yếu là nong hàm và cắt kẽ và làm đều được hết các cái răng rồi. Thế sau hết lượt đầu thì cái răng 8 nó bắt đầu mọc ra, đến lượt 2 mình mới cho cái răng 8 vào, mình chỉnh vào cái răng 8. Okay, this is the changes in the upper and lower arch. The arch expansion mechanic is powerful. The position of the upper 8 is not ideal but very acceptable. Thì mình thấy là nong hàm rất là tốt đúng không ạ? Nó cung răng nó được rộng ra nhiều và cái răng 8 ấy nó mọc ra thì vị trí thì không được lý tưởng nhưng chút nó cũng chấp nhận được. Okay, this is her changes in her smile. Đây là cái sự thay đổi về nụ cười của bệnh nhân. The changes in the lateral profile. Mặt nghiêng ạ. And the changes in the panoramics. Okay, so these are the two pieces that we extract. Okay, and look at the angulation of the upper 8 after it's erupted. Và đây là mình thấy trên cái phim pano là mình nhổ cái răng nào xong rồi cái răng 8 nó đã mọc ra và cái trục của nó tương đối tốt. Okay, this is her cephalometric before and after. Đây là phim xét của bệnh nhân trước và sau điều trị. Okay, so we are going to sum up for this session. Before we pause for a 5 to 10 minutes break, okay, and before we go into the class 3 occlusion. So bite opening is more predictable now with the improved aligner material in Invisalign. The biomechanic considerations for proper force system also helps a lot, and the ability to change geometry in precise areas of aligners with the G5 innovation and applying over treatment all enables bite opening in class 2 correction much more predictable. Đây là cái phần tổng kết nhỏ nhỏ trước khi mà mình chuyển sang cái phần tiếp theo là mình sẽ nghỉ một chút xíu 50 phút thì sau đó mình sẽ sang cái phần điều trị loại 3 đúng không ạ? Thì cái việc mà điều trị mà mình cần mở khớp thì bây giờ nó trở nên là kiểm soát rất là tốt nhờ vào rất là nhiều những cái yếu tố, ví dụ như là cái sự cải thiện của cái vật liệu bây giờ nó tốt hơn ngày xưa.
Cái thứ hai là người ta cũng đã cân nhắc về cái cơ sinh học và nó tạo ra được những cái hệ thống lực ấy, nó chuẩn xác hơn và tốt hơn, và mình cũng có thể là thay đổi những cái hình dạng của khay ở những cái vùng nhất định. Ví dụ như nãy mình xem có cái vùng lõm để tạo lực đấy ạ, để giúp cho cái lực nó hiệu quả hơn. Rồi mình có những cái tính năng, ví dụ như là lúc nãy mình đã được nhắc qua về các cái tính năng của cái gói G5, và cuối cùng là mình có thể áp dụng thêm những cái điều trị chỉnh lố hơn một tí để giúp cho cái điều trị của mình hiệu quả. So the tips for class 2 with deep bite treatment is to do arch expansion, encourage to level the curve speed. These are some of the tips and tricks to take home. Anterior intrusion is more predictable. And if you plan to intrude the upper incisors, always check the smile aesthetics and done. So pressure areas can be placed for intrusion along the axis of the tooth, and allow passive in cases with the large decay of the posterior molars. And with the BIRAM, it also helps with sleep time activation. And protocols for overcorrection, in which we'll be explaining in the next slide, also helps a lot with successful class 2 correction with deep bite. Và đây là những cái tổng kết ở cho những cái ca mà điều trị loại 2 và cắn sâu ấy, thì để điều trị thành công thì mình có những mấy cái bí kíp. Đầu tiên là mình sẽ cần phải nong hàm, đúng không ạ? Và tạo khoảng. Cái thứ hai là mình sẽ làm phẳng cái đường cong spi, nhất là trong những cái trường hợp mà đường cong spi nó sâu. Rồi mình sẽ cần có đủ những cái neo chặn để làm phẳng cái đường cong spi này bằng cách đặt những cái attachment cần thiết. Và cuối cùng là tiếp theo là mình sẽ thấy là cái việc mà đánh lún răng cửa nếu mà mình có kèm theo cả đánh lún tương đối thì nó sẽ rất là hiệu quả. Và tiếp theo nữa là nếu mà mình định đánh lún răng cửa hàm trên thì mình cần phải kiểm tra kỹ cái thẩm mỹ của cái nụ cười ở hiện tại, xem là mình được phép đánh lún bao nhiêu thì nó sẽ là hợp lý. Và tiếp theo nữa là nó có nhiều tính năng, nó sẽ nằm cùng vị trí, ví dụ như cái biram hay là cái vùng lõm ấy, hai cái đấy nó nằm cùng một vị trí. Thì nếu mà mình đã mở được khớp xong rồi ngả được răng xong rồi thì mình có thể loại bỏ cái biram, và lúc đấy mình sẽ đặt cái vùng lõm, cái pressure area ấy, để giúp đánh lún được cái răng cửa hàm trên đúng cái trục mà hiệu quả hơn. Cuối cùng em xin lỗi, hồi cuối cùng tiếp theo là với những cái răng hàm mà mình cần chồi nhiều, mình hãy cho phép là nó tự mọc ra một cái động ấy, nó hở, có cái vùng hở nó sẽ mọc ra. Răng hàm và cả răng nanh cũng như thế. Và sorry Dr. Chu, can you explain more about number 7? Sleep time activation. It means that with the BIRAMs on the lingual of upper incisors, during night, we are able to bite on the rams, and it will also help with the intrusion of the upper incisors when you are correcting a deep bite. Oh, noted, thank you. Mà bệnh nhân ngủ ấy, bệnh nhân cũng cắn trên cái biram đó thì nó cũng hỗ trợ cho mình có việc là đánh lún cái răng cửa nó được hiệu quả hơn. Và cái cuối cùng là cái mà điều trị lố, thì cái này so that by opening thì đây là một cái mẹo khi mà mình làm cái chỉnh lố thì mình có thể nhìn thấy cái hình ảnh cái khung răng hàm trên và hàm dưới ở bên tay phải, mình thấy có những cái điểm chấm đỏ, có nghĩa là điểm chạm mạnh ở cái khớp cắn.
Recording in of the progress. CleanCheck Pro 6.0 is that it's based in the cloud. No more downloading or installing new software. As a doctor, I want to provide to my patients the best treatment plan in a very easy and convenient way, especially when I am always on the go. I want to be able to visualize the outcomes from my patients into the treatment plan. Treatment planning features such as 3D controls tools should also be easy and intuitive to use. These help me to achieve the desired outcomes for my patients. With the new CleanCheck Pro 6.0, they can have the flexibility to create effective treatment plans anywhere, anytime. They can launch the software on their preferred device, a Mac, PC, or even an iPad. Whichever they